하나님 아버지 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa là Cha của chúng con. 우주와 그 가운데 있는 만유를 지으시고 인간을 창조하시며 그 역사를 다스려 가시는 사랑과 공의와 은혜를 우리에게 주신 것을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa là chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa là ban chúng con tình yêu thương, sự công chính và ân huệ của người cho chúng con. Cảm tạ ơn người là đấng đã sáng tạo ra vũ trụ này cũng như sáng tạo ra loài người lịch sử và lịch sử loài người của chúng con. 우리를 사랑하시고 또 우리의 죄를 예수님의 피로 영원히 용서해 주신 것을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã yêu thương chúng con và tha thứ cho tội lỗi của chúng con đời đời thông qua sự đổ huyết của Đức Chúa Giêsu. 저희가 성령 안에서 또 신앙생활을 할 수 있도록 도와주시고 기도하여 주심을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa và nguyện xin Chúa Ngài cùng giúp đỡ chúng con để chúng con thực hiện một đời sống đức tin thật tốt ở trong Chúa. 우리가 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해서 하고 또 그 은혜에 보답하며 살아가기를 간절히 기도드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện để chúng con làm gì cũng là làm vì vinh quang của Đức Chúa Trời và chúng con có thể sống một đời sống báo đáp để ân huệ Chúa ban cho chúng con. 저희가 복음과 함께 고난을 받고 복음에 합당하게 생활하며 복음을 위해서 수고할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con đón nhận khổ nạn cùng tin lành của Chúa. Chúng con sống một đời sống xứng đáng với tin lành của Chúa và trong khổ nạn chúng con rao giảng về tin lành của Chúa. 주님을 위해서 열심히 살기를 원합니다. Và chúng con mong muốn sống một đời sống chăm chỉ như Chúa. 저희에게 지혜와 총명과 능력과 건강을 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ban chúng con trí tuệ, sự thông sáng, năng lực và sức khỏe. 외국에서 복음과 함께 고난을 받으시는 선교사님들과 그 가정 그리고 형제 자매님들을 위해서 기도드립니다. Chúng con cũng cầu nguyện cho các nhà truyền giảng ở bên nước ngoài cùng gia đình của các nhà truyền giảng và các anh chị em ở trong hội thánh. 세계 선교가 은혜 가운데 이루어지고 또 이 땅 베트남에도 복음이 알려질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để phúc âm của Chúa, tin lành của Chúa được rao giảng ở trên khắp đất và ở đất nước Việt Nam của chúng con. 저희들이 이 시간 함께 모였습니다. Và thì giờ này chúng con lại nhóm họp lại với nhau tại nơi đây. 오늘은 동계수련회 두 번째 날입니다. Và hôm nay là ngày thứ hai của hội thảo mùa đông. 교제와 말씀의 은혜를 주시고 새로운 마음과 다짐을 하며 계획을 세우고 그대로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ và ban chúng con có một kế hoạch ở trong năm mới. Chúng con nguyện xin Chúa thông qua bài học ngày hôm nay chúng con có thêm sự giáo huấn đến từ Chúa và chúng con có thêm quyết tâm trong năm mới. 이 말씀을 듣고 잊어버리는 자가 되지 아니하고 이 말씀을 행하는 사람이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để khi chúng con lắng nghe về lời của người chúng con không quên đi mà hành động theo lời mà Chúa dạy dỗ chúng con. 그리고 전하는 자의 말을 도와주시고 듣는 분들의 마음속에 교훈과 감동을 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng ở cùng với môi miệng với người rao giảng về lời của Chúa và mở tấm lòng và ban cho những người lắng nghe về lời của người tấm lòng cảm động. 저희가 하나님의 생각을 알고 성경대로 그 말씀대로 살아갈 수 있기를 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể biết được đến suy nghĩ và kế hoạch của Đức Chúa Trời và chúng con có thể sống làm theo những điều mà Chúa dạy dỗ chúng con. 하나님 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네, 이사야 60장 1절입니다. Chúng ta cùng mở sách Ê-sai đoạn 60 ạ. 이사야 60장입니다. Ê-sai đoạn 60 ạ. 구약 성경 1040쪽입니다. Trang 842 ở gần giữa sách ạ. 네. 자, 1절 Câu 1 ạ. 제가 읽어 올리겠습니다.牧sư sẽ đọc ạ. 일어나라 빛을 발하라 이는 내 빛이 이르렀고 여호와의 영광이 내 위에 임하였음이니라. Hãy đứng lên và tỏa sáng ra vì ánh sáng ngươi đã đến và vinh quang Đức Giê-hô-va đã chiếu sáng trên người. 네. 안녕하세요. Xin chào ạ. 지난밤 평안히 주무셨습니까? Tối hôm qua
anh chị em có ngủ ngon không ạ? 네, 많이 피곤하시죠? Mọi người cũng mệt đúng không ạ? 우리가 피곤하지만 따라가고 또 동교세론의 두 번째 말씀을 통해서 하나님이 우리에게 은혜를 주시리라 생각을 합니다. Cho dù chúng ta mệt thế nhưng chúng ta vẫn cứ theo và đến các buổi nhóm họp và ngày hôm nay, đặc biệt là buổi nhóm ngày thứ 2 của hội thảo mùa đông lần này, tôi suy nghĩ rằng trong buổi nhóm họp ngày hôm nay, Đức Trời sẽ ban chúng ta rất nhiều ân huệ. 주님은 나와 함께 하십니다. Đức Trời ở cùng với chúng ta. 오전의 말씀과 오후의 교제를 통해서 정말 우리에게 은혜를 주시고 또 우리가 한 마음이 되기를 소망합니다. Và thông qua buổi bài giảng ngày buổi sáng cũng như buổi thông công ngày buổi chiều, tôi suy nghĩ rằng chúng ta sẽ đón nhận được nhiều ân huệ đến từ Chúa và cũng mong rằng chúng ta có đồng lòng với nhau ạ. 꼴 렌. Mọi người cùng cố lên ạ. 네, 힘내시고 오후까지 또 바른 마음과 맑은 정신으로 우리가 함께하면 좋겠습니다. Và mong rằng chúng ta có một tinh thần tỉnh táo, chúng ta cùng gắng sức để có một tinh thần tỉnh táo cho đến buổi chiều. 네, 자 1절. Câu 1 ạ. 네. 일어나라 빛을 발하라 이는 내 빛이 이르렀고 여호와의 영광이 내 위에 임하였음이니라. Hãy đứng lên và tỏa sáng ra vì ánh sáng người đã đến và vinh quang Đức Giê-hô-va đã chiếu sáng trên người. 자, 오늘은요 일어나라 빛을 발하라 라는 말씀을 드리겠습니다. Ngày hôm nay mục sư sẽ chia sẻ bài học với chủ đề đó là hãy đứng lên và tỏa sáng ra. 네, 이 말씀만 읽어도 일어나라 빛을 발하라 이 말씀만 읽어도 정말 감동이 되잖아요. Và khi chúng ta chỉ đọc cái câu nói này thôi, hãy đứng lên và tỏa sáng ra, chúng ta cũng rất là cảm động đúng không ạ? 우리 마음을 두드리고 격동이 되잖아요. 도전이 됩니다. Và nó 도전, 챌린지. và nó trở thành một cái thách thức đối với tấm lòng của chúng ta. 정말 이 말씀을 읽으면 힘이 납니다. Và khi mà chúng ta đọc cái câu nói này, chúng ta có thêm sức mạnh. 나도 일어나야 되겠구나. Mình cũng cần phải đứng dậy. 그리고 나는 빛을 발하야 되겠구나라는 생각을 하게 됩니다. Và chúng ta mang theo suy nghĩ rằng là mình cũng cần phải tỏa sáng ra. 오늘 말씀 다 드린 겁니다. Và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ hết cho mọi người. 자, 하나님은 빛이십니다. Đức Trời chính là ánh sáng. 하나님은 그 빛을 우리에게 비춰 주셨습니다. Và ánh sáng của Đức Trời đã chiếu sáng, rọi sáng vào chúng ta. 그러므로 우리는 빛을 이렇게 비추는 것이 빛을 발하는 것이 맞는 겁니다. Vì thế nên là nếu chúng ta tỏa sáng ra và chúng ta hướng đến ánh sáng, đây là điều đúng đắn. 자, 요한 1서 Chúng ta cùng mở răng nhất đoạn 1 ạ. (5절입니다) Đoạn 1 câu 5 ạ. 5절부터 7절까지 자, 우리 함께 읽으시겠습니다. Từ câu 5 đến câu 7 chúng ta cùng đọc ạ. 우리가 저에게 듣고 너희에게 전하는 소식이 이것이니 곧 하나님은 빛이시라 그에게는 어둠이 조금도 없으시니라. 만일 우리가 하나님과 사귐이 있다 하고 어두운 가운데 행하면 거짓말을 하고 진리를 행치 아니함이거니와 저가 빛 가운데 계신 것 같이 우리도 빛 가운데 행하면 우리가 서로 사귐이 있고 그 아들 예수의 피가 우리를 모든 죄에서 깨끗하게 하실 것이요. 네. 자, 5절에 하나님은 빛이시니라 라고 말씀하십니다. Và ở đây câu 5 ạ thì có nói rằng Đức Trời chính là ánh sáng. 그리고 하나님은 빛이시기 때문에 어둠과 대립이 됩니다. Và bởi vì Đức Trời là ánh sáng thế nên là trong Ngài không có bất cứ một bóng tối nào. 하나님에게 어두움은 안 어울리십니다. Và đối với Đức Trời thì bóng tối không thể hòa hợp được với Đức Trời. 그 말은 구원받은 우리에게도 어두움은 어울리지 않는 거예요. Lời nói đó mang theo ý nghĩa đó là những người nhận được sự cứu rỗi như chúng ta cũng không thể nào hòa hợp được với bóng tối. 그러니까 우리에게 어둠이 있다는 것은 그거는 정상이 아니라는 겁니다. Và nếu như ở trong chúng ta mà có bóng tối thì đấy là điều bất thường. 우리가 어두운 일 가운데 행한다면
그건 합당하지 않습니다. Và nếu chúng ta hướng theo bóng tối thì đấy không phải là điều thích hợp đối với chúng ta. 자, 빛이 있으면 어둠이 없고 어둠이 없으면 빛이 없습니다. Nếu như có ánh sáng thì sẽ không có bóng tối, nhưng nếu như có bóng tối thì sẽ không có ánh sáng. 우리는 하나를 선택해야 됩니다. Và chúng ta cần phải lựa chọn một trong hai. 빛과 어둠 중 그 하나를 우리는 선택을 해야 됩니다. Giữa ánh sáng và bóng tối chúng ta cần phải lựa chọn một trong hai ạ. 여러분 어떤 것을 선택하시겠습니까? Và mọi người lựa chọn cái gì ở đây ạ? 하나님의 빛이 있는 사람은 어둠이 아니잖아요. Và đối với những người có ánh sáng thì sẽ không có bóng tối. 하나님의 사람은 빛 가운데 행합니다. Và tình yêu thương của Đức Chúa Trời tỏa ra ở trong ánh sáng. 자, 그것이 하나님과 사귐이 있는 것입니다. 그것이 하나님과 사귀는 것입니다. Và điều đó chứng tỏ rằng chúng ta đang thờ phượng Chúa. 예. 그래서 우리가 어두움 가운데 행하는 것은 틀린 것입니다. Vì thế nên nếu như chúng ta hướng đến bóng tối thì đấy là điều sai trái. 우리가 빛 가운데 행하는 것이 맞는 것입니다. Chúng ta phải hướng đến ánh sáng, đó mới là đúng đắn cho chúng ta. 우리에게서 빛이 나오는 것이 당연한 거예요. Và chúng ta cần phải tỏa sáng ra, đó là điều đương nhiên. 예. 구원받은 사람의 얼굴에는요 빛이 납니다. Và gương mặt của những người nhận được sự cứu rỗi thì luôn tỏa sáng, 반짝반짝. lúc nào cũng lấp la lấp lánh 예, 빛이 나시죠. và tỏa sáng ạ. 예. 예. 예수님이 우리에게 오셨기 때문입니다. Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã đến với chúng ta. 요한복음 Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ, 1장 đoạn 1 ạ, 9절. câu 9. 자, 요한복음 1장입니다. Sách Giăng đoạn 1 ạ, 142쪽. trang 109 ạ. 자, 9절. 예, 우리 함께 읽으시겠습니다. Câu 9 chúng ta cùng đọc ạ. 참빛 Đây là 곧 ánh sáng 세상에 와서 thật 각 đã đến 사람에게 với 비치는 빛이 soi sáng cho mọi người. 있었나니. 네, 참 빛이 있습니다. Có ánh sáng thật ạ. 이 참 빛은 누구이십니까? Và ánh sáng thật này là ai ạ? 예수님이십니다. Đó chính là Chúa Giêsu. 예수님은 하나님께서 인간 세상에 오신 분이십니다. Đức Chúa Giêsu chính là Đức Chúa Trời đến thế gian với hình hài của một con người. 하나님께서 사람으로 오신 분이 예수님이십니다. Và Đức Chúa Giêsu chính là hình ảnh của Đức Chúa Trời mà đến thế gian bằng hình ảnh của con người. 하나님은 빛이신데 그분이 세상에 오셔서 각 사람에게 비춰주신 것입니다. Đức Chúa Trời là ánh sáng và khi mà Đức Chúa Trời đến thế gian thì đấng chiếu rọi vào từng người ở trên thế gian. 하나님은 예수님을 통해서 빛을 나타내셨습니다. Đức Chúa Trời đã thông qua Đức Chúa Giêsu để tỏa sáng. 예, 그 빛을 각 사람에게 비춰주신 거예요. Và ánh sáng của Đức Chúa Trời chiếu rọi vào từng người. 그리고 그 빛을 가진 사람은 어둠이 없습니다. Và những người có ánh sáng của Đức Chúa Trời thì sẽ không có bóng tối. 예, 우리가 빛 가운데 행하면 하나님과 사귐이 있는 거죠. Và nếu như chúng ta ở trong ánh sáng, tức là chúng ta đang ở trong sự thờ phượng Chúa. 우리가 빛 가운데 행하면 형제 자매님들과 사귐이 있는 것입니다. Hay là nếu như chúng ta ở trong ánh sáng thì chúng ta có thể phục vụ các anh chị em của mình. 우리가 빛 가운데 행할 때 빛의 자녀들처럼 살 수 있습니다. Và khi mà chúng ta sống ở trong ánh sáng thì chúng ta có thể sống giống đối với tư cách là con của Đức Chúa Trời, 네, con của ánh sáng. 에베소서 5장 8절입니다. Chúng ta cùng mở sách Ê-phê-sô đoạn 5 câu 8 ạ. 네. 8절 9절. 예. 우리 함께 읽으시겠습니다. Câu 8, câu 9 chúng ta cùng đọc ạ. 너희가 전에는 어두움이더니 이제는 주 안에서 빛이라. 빛의 자녀들처럼 행하라. 빛의 열매는 모든 착함과 의로움과 진실함에 있느니라. 자, 우리가 전에는 어둠이었습니다. Trước kia chúng ta là bóng tối. 그러나 이제는 아닙니다. Thế nhưng bây giờ thì không phải ạ. 예, 우리는 어둠이 아닌 빛 가운데 행해야 됩니다. Bây giờ chúng ta không được ở trong bóng tối mà chúng ta cần phải đến với ánh sáng. 우리는 빛의 자녀들입니다. Bởi vì chúng ta là những con cái của ánh sáng. 자, 빛의 자녀라는 말은 구원받은 사람을 말합니다. Con của ánh sáng, câu nói đó nói đến những người nhận được sự cứu rỗi. 구원받은 사람들에게
빛의 열매가 있습니다. Và đối với những người nhận được sự cứu rỗi thì họ có trái của ánh sáng. 우리는 빛의 자녀들처럼 행해야 됩니다. Và chúng ta phải sống giống như là con của ánh sáng. 자, 빛의 열매는 무엇입니까? Và trái của ánh sáng là nói về cái gì ạ? 모든 착함과 의로움과 진실함입니다. Trái của ánh sáng là mọi điều nhân từ, công chính và chân thật. 9절 Câu 9 ạ. 빛의 열매는 모든 착함과 의로움과 진실함에 있느니라. Vì trái của ánh sáng là mọi điều nhân từ, công chính và chân thật. 이 빛의 열매는 성령의 열매를 말하는 겁니다. Và trái của ánh sáng này chính là nói về trái của Đức Thánh Linh. 빛의 열매와 성령의 열매는 똑같은 거예요. Trái của ánh sáng và trái của Đức Thánh Linh là giống nhau. 이게 빛의 열매, 이게 성령의 열매를 가진 사람은 빛의 열매로 나타납니다. Những người có trái của Đức Thánh Linh thì sẽ sinh ra trái của ánh sáng. 자, 성령의 열매는 무엇입니까? Và trái của Đức Thánh Linh là gì ạ? 여기 잡으시고 Chúng ta cùng đánh dấu cái đoạn này lại ạ. 갈라디아서 5장 Và mở sách Galati đoạn 5 đúng không ạ? 에베소서 앞에 있습니다. Bên cạnh Ephesos luôn nhé. 22절. Câu 22 ạ. 자, 갈라디아서 5장 22절 23절입니다. Galati đoạn 5 câu 22, câu 23. 자, 오직 성령의 열매는 사랑과 희락과 화평과 오래 참음과 자비와 양선과 충성과 온유와 절제니 이 같은 것을 금지할 법이 없느니라. Nhưng trái của Thánh Linh là yêu thương, vui mừng, bình an, nhịn nhục, nhân từ, hiền lành, trung tín, khiêm nhu, tiết độ. Không có luật pháp nào cấm các điều đó. 성령의 열매는 사랑과 희락과 화평과 오래 참음입니다. Trái của Thánh Linh là yêu thương, vui mừng, bình an, nhịn nhục, nhân từ. 그리고 그 마지막은 절제입니다. Và cuối cùng đó là sự tiết độ. 어제 우리는 절제에 대해서 배웠잖아요. Ngày hôm qua thì chúng ta được học về sự tiết độ đấy ạ. 그래서 그리스도인의 신앙생활의 그 시작은 절제입니다. Vì thế nên là đời sống đức tin của những người nhận được sự cứu rỗi, sự bắt đầu của họ chính là sự tiết độ. 그러니까 사랑부터 절제까지 이 열매가 있는 사람은 빛의 열매로 나타나는 거예요. Vì thế nên là những người có trái của tình yêu thương cho đến tận trái của sự tiết độ, đây là những người có thể tạo ra trái của ánh sáng. 그래서 구원받은 사람은 착합니다. Vì thế nên những người nhận được sự cứu rỗi sẽ có một đời sống hiền lành. 전에는 악인이고 죄성을 가진 사람이었습니다. Trước đây chúng ta là những tội nhân và chúng ta là những người đã mang theo tội lỗi. 육신의 생각대로 육신의 생각을 가지고 어둠 가운데서 살았습니다. Chúng ta sống theo dục vọng của thể xác và chúng ta sống ở trong bóng tối. 그러나 빛 가운데 있을 때 우리는 점점 착한 사람이 되어 갑니다. Thế nhưng khi chúng ta đến với ánh sáng, chúng ta ở trong ánh sáng thì dần dần chúng ta trở nên sống giống với là con của ánh sáng. 그 마음이 부드러워지고 눈물도 많아집니다. Và tấm lòng của người đó cũng trở nên mềm mại hơn và cũng có nhiều nước mắt hơn. 어제 말씀드린 것처럼 그 마음이 부드러워지는 거예요. Và giống như ngày hôm qua tôi đã chia sẻ cho mọi người, tấm lòng của người đó sẽ trở nên mềm mại. 그리고 우리가 한 영혼을 위해서 기도할 때마다 눈물을 많이 흘리잖아요. Và mỗi khi mà chúng ta cầu nguyện cho một linh hồn nào đó thì chúng ta cũng rơi nước mắt. 연약한 형제 자매들을 볼 때마다 눈물을 흘리잖아요. Hay là mỗi khi chúng ta nhìn vào những anh chị em có đời sống đức tin yếu ớt, chúng ta cũng rơi nước mắt. 내가 주님을 위해서 살고자 하는 그 마음은 있는데 안 될 때 또 눈물이 흘리잖아요. Hay là khi chúng ta có tấm lòng muốn sống thật chăm chỉ vì Chúa nhưng chúng ta lại không thể làm được như thế, khi đó chúng ta cũng rơi nước mắt. 우리에게는 눈물의 병이 있습니다. Và chúng ta có bệnh, đó là bệnh rơi nước mắt. 하나님은 그 눈물을 그 병에 다 담으십니다. Thế nhưng Đức Chúa Trời sẽ che lấp, sẽ xóa, sẽ lau hết nước mắt của chúng ta. 그리고 요한계시록 21장 4절 그 모든 눈물을 그 눈에서 씻겨 주십니다. Và trong sách Khải Huyền đoạn 21 thì có nói rằng Chúa sẽ lau dọn nước mắt trên mắt con. 그래서 구원받은 사람은 기쁜 일에 함께 기뻐하고 슬픈 일에 함께 슬퍼할 수 있는 것입니다. Vì thế nên là những người nhận được sự cứu rỗi, khi anh chị em của mình có điều gì vui mừng, chúng ta cũng vui mừng theo, hay khi anh chị em của chúng ta buồn ở điều gì, chúng ta cũng buồn theo. 따뜻한 마음을 가지고 살고 Khi đó chúng ta mang theo tấm lòng ấm áp và sống. 다른 사람들을 생각하고 먼저 배려를 할 줄 알잖아요. Và chúng ta biết suy nghĩ để cho người khác, rồi chúng ta cũng biết quan tâm trước cho người khác. 그리고 구원받은 사람들은 바르게 살아갑니다. Và những người nhận được sự cứu rỗi sẽ có một đời sống đúng đắn. 다른 사람에게 못된 짓을 안 합니다. Và chúng ta không bao giờ làm sai trái với cả người khác. 다른 사람들을 괴롭히지 않습니다. Chúng ta cũng không quấy rối làm người khác đau khổ. 다윗도 그 사울의 옷자락을 베고 그 마음에 찔렸잖아요. David khi mà cắt cái vạt áo của Saul, David cũng bị rất là đau lòng đúng không ạ?
우리도 그러잖아요. Chúng ta cũng như thế. 예, 우리가 형제 자매들에게 실수를 하고 또 상처 주는 말과 행동을 했을 때 밤잠을 자지 못하잖아요. Khi mà chúng ta có nói năng một cái điều gì đó, chúng ta lỗi lầm trong hành động và lời nói của mình khiến cho anh chị em của chúng ta bị tổn thương, thì tấm lòng của chúng ta cũng cảm thấy khổ sở và chúng ta có thể không ngủ được suốt đêm. 빛이 있으니까 죄악이 드러나는 겁니다. Và bởi vì chúng ta có ánh sáng chiếu vào, thế nên ánh sáng này sẽ chiếu rọi thấy tội lỗi của chúng ta. 그 마음이 부드러워지고 더욱 그 죄악에 대해서 예민해지는 겁니다. Khi đó tấm lòng của chúng ta sẽ trở nên mềm mại hơn và chúng ta sẽ trở nên mẫn cảm hơn đối với tội lỗi. 예. 그리고 다른 사람들을 속이지 않습니다. Và chúng ta cũng không lừa dối người khác. 다른 사람의 허물을 용서하고 스스로 가슴에 담고 참습니다. Chúng ta tha thứ cho những lỗi lầm của người khác và chúng ta chỉ đặt những cái lỗi lầm của người khác ở trong tấm lòng của chúng ta và chịu đựng thôi, chứ không nói ra. 구원받은 사람은 나쁜 일을 하지 않습니다. Những người nhận được sự cứu rỗi cũng không làm những việc xấu. 그 마음이 곱고 예쁘고 바르잖아요. Và tấm lòng của người đó rất là đẹp đẽ, đúng đắn. 그리고 그 말과 행동도 거칠지 않습니다. Và hành động hay là lời nói của người đó cũng không sai trái. 구원받은 사람은요 점점 착한 사람이 되어갑니다. Và những người nhận được sự cứu rỗi thì dần dần trở thành những người lương thiện, hiền lành. 그래서 빛의 열매는 모든 착함과 의로움과 9절. Vì thế nên là trái của ánh sáng chính là trái của sự bình an, 그래서 빛의 자녀들은요 의롭고 sự hiền lành. 구별되고 정결한 생활을 합니다. Vì thế nên những người có trái của ánh sáng chiếu vào thì sẽ có một đời sống thánh khiết, một đời sống công chính. 의롭다는 것은요 구별된다는 거예요. Sự công chính ở đây là nói về điều gì ạ? Đó là nói về sự được tách biệt. 세상 사람들과 구별되는 겁니다. Chúng ta được tách biệt đối với những người ở trên thế gian. 그들과 어울리지만 그들과 똑같이 살진 않습니다. Chúng ta có thể sống hòa hợp với những người trên thế gian, nhưng chúng ta không thể nào sống giống với những người trên thế gian. 우리는 이 땅에 살고 있잖아요. Chúng ta đang sống ở trên đất này ạ. 우리는 세상에 살고 있습니다. Chúng ta đang sống ở trên thế 세상 gian. 사람들과 어울려야 돼요. Vì thế nên chúng ta cần phải hòa hợp với những người ở trên thế gian. 세상을 떠나서는 살 수 없잖아요. Chúng ta không thể nào sống và rời khỏi thế gian được, đúng không ạ? 나는 우주인이 아니잖아요. Bởi vì chúng ta không phải là chủ nhân. 여기서 살아야 Chúng ta 됩니다. không phải là người ngoài hành tinh ạ. Vì thế nên chúng ta phải sống ở đây. 그러면 그들과 살아가는 그 생활 속에 그들의 죄악을 따라하는 것이 아닙니다. Chúng ta sống với những người đó, thế nhưng chúng ta không được đi theo và làm theo những tội lỗi của những người đó. 그들과 구별되어 있는 거예요. Chúng ta phải được tách biệt đối với những người trên thế gian. 그래서 교회는 구별된 사람들을 말하는 겁니다. Vì thế nên là hội thánh nói về những người có đời sống được tách biệt với những người trên thế gian. 그리고 진실함에 있느니라라고 말씀하십니다. Và chúng ta có sự chân thật. 예, 빛의 자녀들은요 정직합니다. Con của ánh sáng sẽ có sự chính trực. 그리고 솔직합니다. Và chúng ta có sự thẳng thắn. 우리가 읽는 이 책이요 가장 정직한 책이잖아요. Cuốn sách mà chúng ta đang đọc chính là cuốn sách chính trực nhất. 그래서 우리는 날마다 이 책을 읽으며 정직한 사람이 되어가는 겁니다. Vì thế nên là hàng ngày khi chúng ta đọc cuốn sách này thì chúng ta sẽ dần dần trở thành những người chính trực. 그래서 구원받은 사람은 거짓말을 하지 않습니다. Vì thế nên những người nhận được sự cứu rỗi không nói dối. 나도 모르게 거짓말했을 때는요 이게 마음이 찔리잖아요. Những lúc mà bản thân của chúng ta không biết chúng ta nói dối ra thì tấm lòng của chúng ta cũng cảm thấy khó chịu. 우리가 다른 사람보다 더 착하게 살아갈 때 빛이 나타나는 겁니다. Khi mà chúng ta có một đời sống chân thật và hiền lành hơn những người khác thì chúng ta sẽ càng tỏa sáng hơn. 우리가 세상 사람들과 구별되어 살아갈 때 빛이 나는 겁니다. Khi mà chúng ta có một đời sống tách biệt với những người trên thế gian thì chúng ta sẽ được tỏa sáng. 뭐 예를 들어서요. Ví dụ ạ, 회사에서 회식이 있습니다. ở công ty của chúng ta có buổi tiệc công ty 다들 술을 마십니다. và tất cả mọi người đều uống rượu. 그러나 나는 안 마시는 그 모습을 보여주는 거예요. Thế nhưng chúng ta cho mọi người thấy được hình ảnh chúng ta không uống rượu. 왜요? Tại sao ạ? 나는 하나님을 아는 사람이기 때문입니다. Bởi vì chúng ta là người biết đến đủ trời. 나는 구원받은 사람이잖아요. Chúng ta là người nhận được sự cứu rỗi. 그리스도인이기 때문에 그것은 아니다는 것을 압니다. Bởi vì chúng ta là những người nhận được sự cứu rỗi, thế nên chúng ta biết được rằng việc uống rượu là không được. 네. 그리고 우리는 다른 사람들보다 더욱 정직하게 살아갈 때 빛이 나는 겁니다. Và khi mà chúng ta có một đời sống chính trực hơn những người khác thì chúng ta sẽ càng tỏa sáng hơn. 하나님이
가장 착하시고 선하신 분이시잖아요. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng hiền lành và là đấng thiện nhất. 하나님이 가장 의로우신 Đức Chúa 분이시잖아요. Trời là đấng công chính, là đấng thánh khiết nhất. 하나님이 가장 정직하신 Đức Chúa 분이시잖아요. Trời là đấng chính trực nhất. 그래서 우리는 예를 들어서 이 성경책을 읽을 때마다 우리는 그걸 알 수 있습니다. Vì thế nên là khi mà chúng ta đọc cuốn sách Kinh Thánh này, chúng ta có thể biết được điều đó. 하나님은 가장 정직하신 분이라는 것을 알 수 있어요. Khi đọc cuốn Kinh Thánh này, chúng ta có thể biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng chính trực nhất. 이 성경에는 있는 그대로 사실만 기록하잖아요. Bởi vì cuốn Kinh Thánh này chỉ ghi chép những điều có thật ạ. 그리고 안 좋은 내용도 우리에게 교훈하시기 위해서 기록하십니다. Và kể cả những nội dung không tốt cũng được ghi chép vào trong Kinh Thánh để dạy dỗ chúng ta. 이 책을 사람이 쓴다면요, 좋은 내용만 쓸 거 아니에요? Bởi vì nếu như cuốn sách này mà là do con người viết ra thì con người của chúng ta chỉ có thể viết ra những điều tốt, đúng không ạ? 그러나 이 책은 가장 정직한 책입니다. Thế nhưng cuốn sách này là cuốn sách chính trực nhất. 그 말은 우리가 주님을 닮아가는 생활을 한다는 겁니다. Lời nói đó mang theo nghĩa đó là chúng ta cần phải có một đời sống gần gũi và giống với Chúa. 그래서 우리가 그거를 원한다면 정말 우리는 점점 착한 사람이 되고 구별되며 그리고 정직하게 살아갈 겁니다. Và nếu như thực sự muốn điều đó thì chúng ta cần phải dần dần có một đời sống chân thật hơn nữa, một đời sống chính trực hơn nữa. 하나님 그분이 가장 선하시고 의로우시며 정직하신 분이 계시기 Bởi vì Đức 때문에. Trời là đấng hiền lành, là đấng thiện và là đấng chính trực nhất. 그래서요, 우리 생활 가운데 이 빛의 열매가 있을 때 우리의 신앙생활은 더욱 빛날 겁니다. Vì thế nên trong đời sống của chúng ta, nếu như chúng ta có trái của ánh sáng thì chúng ta sẽ càng tỏa sáng hơn. 자, 이 빛의 열매가 있다는 것은 변화를 말하는 겁니다. Và chúng ta nếu như có trái của ánh sáng thì chúng ta sẽ có sự biến đổi. 마태복음 7장 20절 이러므로 그의 열매로 그들을 알리라라고 말씀하십니다. 그의 열매로 그들을 압니다. Trong sách Matthew đoạn 7 câu 20 thì có nói rằng chúng ta có thể biết đến người đó thông qua trái của người đó. 자, 이 열매는요, 변화, 증거, 생활입니다. Trái này nói về sự biến đổi, chứng cớ về đời sống được thay đổi. 그리스도인의 변화가 있습니다. Và đây là sự thay đổi trong đời sống của những người nhận được sự cứu rỗi. 구원받은 사람의 증거가 있습니다. Có chứng cớ cho thấy rằng người này nhận được sự cứu rỗi. 신앙생활에 열매가 있습니다. Và họ có trái trong đời sống đức tin. 그거는 우리 생활의 변화를 말하는 거예요. Ở đây nói về sự biến đổi, sự thay đổi ở trong đời sống của chúng ta. 우리 생활이 점점 빛의 자녀로 바뀌어 가는 것입니다. Đời sống của chúng ta dần dần được thay đổi và giống với là con của ánh sáng. 우리는 생활이 바뀌어야 됩니다. Đời sống của chúng ta cần phải được thay đổi. 육신의 생각을 버리고 신앙이 성장하며 정말 주님을 닮아가는 생활들이 있어야 됩니다. Chúng ta cần phải bỏ đi những suy nghĩ của thể xác, những dục vọng của thể xác và suy nghĩ của bản thân. Chúng ta cần có một đời sống giống với là Chúa và giống với con của ánh sáng. 네, 이제 예로 한 사람을 소개해드리겠습니다. Tôi xin giới thiệu một người ạ. 자, 출애굽 모세입니다. Đó là Môi-se. 네, 출애굽기 Xuất Ai Cập ký ạ. 2장 Đoạn 2 ạ. câu 11. 12절입니다. Câu 11, câu 12 ạ. 출애굽기 2장 11절. Xuất Ai Cập ký đoạn 12 ạ. Đoạn 2 ạ. 82쪽입니다. Trang 62 ạ. 자, 11절, 12절 리자매님 읽어드리세요. Câu 11, câu 12 em xin phép đọc ạ. Một hôm, khi Môi-se đã trưởng thành, ông đi ra ngoài tìm kiếm đồng bào mình và thấy công việc nhọc nhằn của họ. Ông cũng thấy một người Ai Cập đánh người Hebrew là anh em mình. Nhìn quanh không thấy ai, Môi-se liền giết người Ai Cập đó rồi vùi xác vào trong cát. 12절에요. 그 애굽 사람을 쳐 죽여 모래에 감추니라. Trong câu 12 thì có nói rằng Môi-se đã liền giết luôn người Ai Cập đó rồi vùi xác vào trong 이 cát. 모세가요 애굽 사람을 쳐 죽였습니다. Môi-se đã giết người Ai Cập ạ. 이 모세는요, 사람을 죽인 사람입니다. Môi-se là người đã giết người ạ. 분노 조절이 안 된 거예요. Là người không thể nào điều khiển được sự phẫn nộ của bản thân mình. 급한 사람. Là một người gấp rút. 열심은 있는데 그게 자기의 열심이었던 겁니다. Và có sự chăm chỉ nhưng đó chỉ là sự chăm chỉ của chính bản thân mình. 자기 절제 통제가 안 된 거예요. Và Môi-se đã không thể khống chế được bản thân mình. 그는 모든 이렇게 그 바로 왕의 공주의 아들이었잖아요. Và Môi-se chính là con của công chúa của nhà vua Pharaoh. 그는
힘이 있는 사람이었습니다. Và ông là một người có quyền ạ. 정치, 경제, 권력을 가진 사람이었습니다. Là một người có quyền về chính trị, kinh tế hay là quyền lực. 그 모든 것을 가진 사람이 살인자가 된 겁니다. Và một người mang theo tất cả như thế nhưng lại trở thành người giết người. 이 열심은 자기 거였어요. Và cái sự chăm chỉ của Môi-se thì chỉ là của chính bản thân ông. 우리도 그럴 수 있잖아요. Chúng ta có thể như thế ạ. 열심히 하는데 다른 사람에게 상처를 줄 수도 있다는 거예요. Chúng ta có thể chăm chỉ nhưng chúng ta lại biến cái sự chăm chỉ của chúng ta thành sự tổn thương cho người khác. 근데 그 모세가 어떻게 바뀌었습니까? Thế nhưng Môi-se đã thay đổi như thế nào ạ? 민수기 Dân số ký ạ. 12장 Đoạn 12 ạ. 3절입니다. Câu 3. 215쪽 Trang 158 ở đầu sách ạ. 3절. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Câu 3 chúng ta cùng đọc ạ. 이 사람 모세는 온유함이 지면의 모든 사람보다 승하더라. 모세는 가장 온유한 사람이었습니다. Môi-se là một người khiêm hòa nhất. 그가 어떻게 이렇게 바뀌었을까요? Và làm thế nào để từ một người giết người lại trở thành một người khiêm hòa như thế này ạ? 이 모세가 광야에서 40년을 살면서 양을 쳤습니다. Trong đời sống ở Hoa Mạc trong vòng 40 năm thì Môi-se đã chăn chiên. 그 생활 가운데 어려움을 겪으면서 그렇게 바뀌어갔던 거예요. Và trong đời sống như vậy, ông đã vượt qua khó khăn. Rồi bản thân của mình cũng được thay đổi như thế này. 그래서 고난은요 좋은 거예요. Vì thế nên khổ nạn là điều tốt ạ. 고난을 통해서 우리가 배우잖아요. Bởi vì chúng ta được học mọi thứ thông qua khổ nạn. 그 어려움들을 통해서 우리가 온유하고 겸손한 사람으로 바뀌어가는 겁니다. Trong hoàn cảnh khó khăn, thông qua hoàn cảnh khó khăn thì chúng ta trở thành một người khiêm hòa và khiêm nhường hơn nữa. 모세가 급하고 화를 잘 냈던 그런 사람이었는데 정말 온유한 사람으로 바뀌어갔습니다. Môi-se là một người gấp rút, là một người dễ dàng nổi cáu, phẫn nộ. Thế nhưng cuối cùng ông lại có thể biến đổi và trở thành một người khiêm hòa như thế này. 나도 그러잖아요. Chúng ta cũng giống như vậy. 나도 화를 잘 내잖아요. Chúng ta cũng dễ dàng nổi cáu. 근데 우리는 온유한 사람으로 바뀌어가야 Thế 돼요. nhưng chúng ta cần phải được thay đổi để trở thành một người khiêm hòa. 이게 신앙의 성장입니다. Đây chính là sự trưởng thành ở trong đời sống đức tin. 그 애굽 사람을 쳐 죽인 거에서 온유함이 지면의 모든 사람보다 승하다라고 이렇게 바뀌어져 가야 됩니다. Phải giống như Môi-se, từ một người đi giết người Ai Cập ạ, nhưng cuối cùng lại trở thành một người khiêm hòa hơn tất cả mọi người. 우리는요 죄를 숨기려고 하잖아요. Chúng ta thì nỗ lực ạ. 모세가 그 애굽 사람을 쳐 죽이고 모래에 숨겼습니다. Môi-se để có thể giấu được tội lỗi của mình mà ông đã vùi xác của người Ai Cập vào trong cát. 그럼 우리가 숨길 수 있을까요? Thế nhưng ạ, chúng ta có thể giấu được tội lỗi của mình hay không ạ? 그 죄악은 다 드러납니다. Tất cả tội lỗi đó sẽ được phơi bày ra. 모세 걸렸잖아요. Môi-se cũng đã bị phát hiện đấy ạ. 우리의 죄악도요 드러납니다. Và tội ác của chúng ta hay là tội lỗi của chúng ta cũng sẽ bị phát hiện ạ. 우리는 하나님 앞에요 솔직해야 됩니다. Vì thế nên trước Đức Chúa Trời chúng ta cần phải thẳng thắn. 우리가 말하고 정말 주님께 솔직하게 말하며 기도한다면요 하나님은 용서해 주시잖아요. Nếu như chúng ta thẳng thắn với Đức Chúa Trời, chúng ta nói thẳng, chúng ta cầu nguyện một cách thẳng thắn với Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ tha thứ cho chúng ta. 우리의 생활은요 이렇게 점점 바뀌어져 가야 돼요. Và đời sống của chúng ta sẽ dần dần được thay đổi. 신앙의 성장이 있어야 됩니다. Chúng ta cần phải có sự trưởng thành ở trong đời sống 그 đức tin. 믿음이 점점 단단해져야 됩니다. Và đức tin đó cần phải dần dần được vững chắc. 그러니까 교제 봉사를 안 하더라도 시간 이제 점점 하는 것으로 이렇게 바뀌어져 가잖아요. Vì thế nên là cho dù người này không phục vụ ở trong hội thánh, chỉ cần thông công thôi thì đời sống của người này cũng dần dần được thay đổi. 전에는 이렇게 모임에 잘 안 나왔는데 이제 믿음이 성장하면서 이제 그 마음이 굳어지고 모임이 잘 나오게 되잖아요. Và nếu như có những anh chị em trước đây không đến nhóm họp thường xuyên nhưng dần dần ở trong Chúa thì tấm lòng của anh chị em đó trở nên mềm mỏng hơn, mềm mại hơn và dần dần đến với lời của Chúa và đến thường xuyên hơn. 그 신앙이 어릴 때는요 자기 일이 먼저입니다. Nếu như đời sống đức tin của người này vẫn còn nhỏ thì người này sẽ suy nghĩ rằng công việc của mình là trước tiên. 그러나 장성한 사람이 되면 믿음이 성장을 하면 예수 일이 먼저가 되는 겁니다. Thế nhưng nếu một khi chúng ta đã trưởng thành, đức tin của chúng ta đã trưởng thành thì chúng ta sẽ suy nghĩ đến công việc của Đức Chúa Giêsu trước tiên. 우리는 두 일을 잘해야 됩니다. Chúng ta cần phải làm tốt cả hai điều. 자기 일도 잘해야 되고 예수 일도 잘해야 됩니다. Chúng ta cần phải làm tốt cả công việc của chúng ta và công việc của Đức Chúa Giêsu. 그러나 그 신앙이 강한 사람은 예수 일이 먼저가 되는 거예요. Thế nhưng những
người có đời sống đức tin mạnh mẽ là những người sẽ làm công việc của Đức Chúa Giêsu trước tiên. 예수 일을 먼저 하고 자기 일을 하는 겁니다. Người này sẽ làm công việc của Đức Chúa Giêsu trước tiên, sau đó mới làm công việc của bản thân mình. 그러니까 이제 신앙이 오래되고 견고한 사람, 이제 심지가 견고한 사람들은 마음이 단단한 사람들은 그 이제 모임에 오는 것은 당연한 걸로 생각이 되잖아요. Vì thế nên là những người mà có đời sống đức tin lâu và những người có tâm trí vững vàng thì họ luôn luôn lựa chọn cái việc đến hội thánh và nghe về lời của Chúa là điều trước tiên, đó là điều đương nhiên. 큰일, 별일, 다른 일이 없으면 그냥 오는 겁니다. Nếu như không có việc gấp rút hay là không có việc khác thì họ vẫn cứ đến, nhưng thực ra họ đến là không phải vì không có những việc đó mà là họ cứ đến thôi ạ. 그러잖아요. Đúng ạ. 우리는 그렇게 바뀌어져 가야 됩니다. Chúng ta cần phải thay đổi như thế. 처음에는 오다 안 오다 하다가 나중에는 잘 나오게 됩니다. Trước đây chúng ta có thể đến, sau đó lại không đến, rồi đến lại không đến. Thế nhưng sau này chúng ta sẽ đến một cách tự nhiên. 그걸 하나님이 기뻐하십니다. Và điều đó sẽ khiến cho Đức Trời vui mừng. 나는 정말 우리는 주님을 기뻐하시는 자가 돼야 됩니다. Chúng ta phải trở thành những người khiến cho Đức Trời vui mừng. 주님이 나를 기뻐하셔야 돼요. Chúng ta cần phải làm cho Chúa đẹp lòng ạ. 주님을 닮아가야 됩니다. Chúng ta cần phải sống giống với Chúa. 그래서 우리는 빛의 자녀들처럼 행해야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải hành động, sống và hành động giống như là con của ánh sáng. 우리가 열매 맺는 그 신앙생활을 하다가 우리 주님 예수님을 만나게 됩니다. Và trong đời sống sinh ra trái của ánh sáng thì chúng ta sẽ được gặp, cuối cùng chúng ta sẽ được gặp gỡ Đức Chúa Giêsu. 우리 주님은 그 열매에 대한 그 상을 나에게 주실 겁니다. Và Chúa sẽ ban chúng ta phần thưởng tùy theo trái mà chúng ta đã sinh ra. 요한계시록 21장 12절 그의 일한 대로 갚아 주신다라고 말씀하셨습니다. Trong sách Khải Huyền đoạn 22 câu 12 thì có nói rằng mỗi người sẽ được báo đáp tùy theo công việc mình đã làm. 우리에게 보상해 주십니다. Chúa sẽ báo trả cho chúng ta. 우리에게 다시 돌려주십니다. Chúa sẽ trả lại cho chúng ta. 예수님은 누르고 흔들어서 넘치도록 우리에게 주십니다. Và Chúa sẽ ban chúng ta phần thưởng mà Chúa còn nén xuống để cho nó có thể đầy ra nhiều hơn nữa. 그리스도의 심판대에서 우리의 신앙생활은 정확하게 계산이 될 겁니다. Và trước tòa án phán xét của Đức Trời thì đời sống đức tin của chúng ta sẽ được Chúa tính toán một cách chính xác. 구원받은 이후의 그 생활들은요 계산됩니다. Và đời sống đức tin, đời sống của chúng ta sau khi nhận được sự cứu rỗi sẽ được tính toán ạ. 우리가 잘한 일은 칭찬을 받고 Nếu như chúng ta làm tốt thì sẽ nhận được lời khen. 우리가 못한 일은 책망을 들을 겁니다. Còn nếu như chúng ta không làm tốt thì Đức Trời sẽ trách mắng chúng ta. 많은 성도들 앞에서 부끄러움을 당하게 됩니다. Và khi đó chúng ta sẽ phải bị xấu hổ trước các anh chị em. 우리는 그걸 생각하면은요 정말 바르게 살아야 되고 빛의 자녀들처럼 생활해야 되며 그리고 죄를 지을 수가 없습니다. Và khi suy nghĩ đến điều đó thì chúng ta cần phải có một đời sống đúng đắn và chúng ta sống giống với con của ánh sáng và chúng ta không thể xấu hổ trước anh chị em của mình. 우리는 신앙생활을 잘해야 됩니다. Chúng ta cần phải thực hiện đời sống đức tin thật tốt. 여러분 우리에게 정말 그 마음이 있잖아요. Và chúng ta có tấm lòng như vậy. 나도 정말 열심히 살고 싶다. Chúng ta có một tấm lòng đó là muốn sống chăm chỉ. 정말 주님을 위해서 살아가고 싶다. Chúng ta thực sự muốn có một đời sống vì Chúa. 나의 이 목숨 정말 나의 인생을 정말 여기에 걸어보고 싶다. Chúng ta muốn giao phó cả mạng sống và cả đời sống của chúng ta. 우리가 이런 생각들을 하잖아요. Chúng ta có những suy nghĩ như vậy. 정말 나에게는 이런 생각들이 있습니다. Và có những suy nghĩ như vậy đối với chúng ta. 근데 우리가 안 되고 넘어지고 실수를 하잖아요. Thế nhưng có những lúc chúng ta không thể làm được, chúng ta mắc sai lầm và chúng ta vấp ngã. 그러면 우리가 어떻게 하면 신앙생활을 잘할 수 있을까? Vậy thì làm thế nào để chúng ta mới có một đời sống đức tin tốt được ạ? 자, 신앙생활에 4가지가 있잖아요. Và có một đời sống đức tin thì chúng ta cần phải có 4 điều. 그것이 무엇입니까? Đó là gì ạ? 여러분 아시죠? Mọi người biết đúng ạ? 네, 말씀, Đó là lời của Chúa, 기도, sự cầu nguyện, 교제, thông công 전도. và sự truyền giảng. 이 4가지 너무 쉬운 거잖아요. Có 4 điều này thôi và nó là những điều dễ đúng không ạ? 우리가 다 아는 겁니다. Chúng ta biết hết. 신앙생활에
정말 기본적인 이 네 가지가 있습니다. Và đây chính là 4 điều cơ bản trong đời sống đức tin của chúng ta. 자동차의 네 바퀴와 같습니다. Giống như là 4 cái bánh xe của ô tô. 예. 바퀴 하나만 없어도 차는 움직일 수가 없습니다. Chỉ cần không có một bánh xe thôi thì xe ô tô nó không thể cử động được, đúng không ạ? 네 가지 네 바퀴가 잘 굴러갈 때 그 자동차는 움직입니다. Khi mà 4 cái bánh xe đấy nó chạy đều ạ thì chiếc xe mới có thể chuyển động được. 그러니까 말씀, 기도, 교제, 전도 이 네 가지가 잘 될 때 우리의 신앙생활은 온전히 이렇게 움직이는 거예요. Vì thế nên là khi chúng ta có đầy đủ lời của Chúa, sự cầu nguyện, sự thông công và sự truyền giảng thì chúng ta sẽ có một đức tin trọn vẹn ở trong Chúa. 근데 한 가지만 안 되면 이제 신앙생활이 삐걱거리는 겁니다. Thế nhưng nếu như chỉ cần một điều không tốt thôi ạ thì đời sống đức tin của chúng ta sẽ bị lung lay. 죄악이 있으면 죄를 지으면 말씀이 깨달아지지 않습니다. Nếu như chúng ta mắc tội ạ thì chúng ta sẽ không nhận biết và hiểu về lời của Chúa. 기도 안 됩니다. Và khi chúng ta cầu nguyện cũng sẽ không được. 그리고 모임이 안 오잖아요. Và chúng ta cũng không đến nhóm họp nữa. 그러면 그 사람이 전도할 수 있겠습니까? Vậy thì người này có thể đi truyền giảng đến cho người khác hay không? 안 되는 겁니다. Không được ạ. 그러니까 한 번은 괜찮아요. 그건 안 된다 그랬잖아요. Và Chúa đã nói chúng ta rằng dù chửi một lần thôi cũng không được ạ. 정말 동전 한 개와 같은 그 호리만한 죄 하나만 들어와도 우리는 신앙생활이 엉망이 됩니다. Và nếu như một tội lỗi, chỉ một tội lỗi nhỏ thôi, giống như đồng xu thôi mà nó vào trong chúng ta thì chúng ta cũng không thì đời sống đức tin của chúng ta cũng trở nên hỗn độn. 그런 생활들이 반복이 되면은요, 이제 구원에 대한 의심이 됩니다. Và nếu như cái đời sống đó cứ được lặp đi lặp lại ạ, thì lúc này chúng ta sẽ cảm thấy nghi ngờ về sự cứu rỗi của bản 그 thân mình. 신앙이 흔들리는 거예요. Và đức tin của người này sẽ bị lung lay. 난 정말 구원 받았을까? Mình đã thực sự nhận được sự cứu rỗi hay chưa? 난 죽으면 천국 갈 수 있을까? Khi mình chết đi, mình có được lên thiên đàng hay không? 나만 남으면 어떡하지? Nếu như chỉ một mình không được lên thiên đàng thì phải làm sao? 그리고 내가 구원받은 사람인데 나는 왜 이렇게 살고 있는 것일까라는 고민들을 많이 하게 됩니다. Và khi đó chúng ta sẽ có nhiều lo lắng rằng tại sao mình là một người nhận được sự cứu rỗi rồi mà lại sống như thế này? 왜 그럴까요? Tại sao lại như vậy ạ? 말씀을 읽고 기도하고 교제하고 전도가 하는 것이 잘 안 되기 때문입니다. Bởi vì chúng ta không làm tốt các việc đó là nghe về lời của Chúa, cầu nguyện, thông công và cùng truyền giảng. 어느 한 가지만 잘해도 안 되는 겁니다. Cho dù chúng ta có làm tốt một điều thôi nhưng mọi thứ cũng sẽ không tốt. 어떤 분은 말씀을 많이 읽어요. Có người đọc rất nhiều lời của Chúa. 근데 전도가 잘 안 돼요. Thế nhưng lại không thể truyền giảng được. 또 어떤 분은 뭐 교제는 잘 나오는데 기도는 안 해요. Nhưng và cũng có những người ạ đến nghe, đến thông công rất là đầy đủ nhưng lại không cầu nguyện. 그건 정상일까요? 정상이 아닐까요? Đấy là bình thường hay là bất bình thường ạ? 골고루 잘해야 됩니다. Chúng ta cần phải làm đều tất cả. 그래서 우리는요 기본을 잘해야 됩니다. Vì thế nên là chúng ta cần phải làm tốt những điều cơ bản. 기본으로 돌아가야 됩니다. Chúng ta cần phải quay trở lại những điều cơ bản. 초심, 처음 마음을 가져야 됩니다. Chúng ta cần phải mang theo cái sự kính mến ban đầu với tấm lòng ban đầu. 우리 구원받을 때를 한번 생각해 보세요. Chúng ta hãy cùng thử suy nghĩ đến khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi. 그 처음 사랑을, 처음 행위를 가져야 됩니다. Chúng ta cần phải mang lại cái tình yêu thương, sự kính mến ban đầu. 말씀으로 돌아가십시오. Chúng ta hãy quay trở lại với lời của Chúa. 기본으로 다시 돌아가세요. Chúng ta hãy quay trở lại với sự cơ bản, điều cơ bản. 18년도 이제 올 한 해가 시작이 됐습니다. Và năm nay đã bắt đầu năm 2018. 벌써 7일 일주일이 지나갔습니다. Và vừa mới bắt đầu thôi mà đã được một tuần rồi đúng không ạ? Đã đến ngày mùng 7 rồi. Chúng ta đang bay mất đi. 올해 정말 나에게 가장 감동이 되는 말씀은 무엇입니까? Và trong năm nay ạ, cái lời nói nào ở trong Kinh Thánh khiến chúng ta cảm động nhất? 그리고 나는 올 한 해 어떻게 신앙생활 해야겠다라고 생각하셨습니까? Và chúng ta đã suy nghĩ rằng mình phải sống một đời sống đức tin như thế nào trong năm nay chưa? 그런 분도 계실 거고 또 아닌 분들도 계실 겁니다. Có những người như thế ạ, nhưng cũng có những người chưa từng suy nghĩ. 그래서 우리는 오늘 오후에 우리가 이제 그런 다짐에 대해서 함께 교제할 겁니다. Vì thế nên là trong buổi chiều ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng thông công về sự quyết tâm trong năm mới. 자, 우리가 정말 이런 거를 잘할 때요, 우리는 더욱 빛이 나는 겁니다. Khi chúng ta làm tốt những điều này thì chúng ta sẽ càng tỏa sáng hơn nữa. 자, 말씀,
기도, 교제, 전도. Đó chính là lời của Chúa, sự cầu nguyện, sự thông công và sự truyền giảng. 그리고 한 가지가 더 있습니다. Và còn một điều nữa. 무엇일까요? Đó là gì ạ? 무엇입니까? Đó là gì ạ? 11조입니다. Đó chính là sự dâng hiến. 어제 간단히 말씀을 드렸는데요. Ngày hôm qua tôi đã chia sẻ qua rồi đấy ạ. 자, 그리스도인의 헌금 생활입니다. Đó là đời sống dâng hiến của những người nhận được sự cứu rỗi. 이것도 우리가 잘해야 돼요. Chúng ta cũng cần phải làm tốt cái điều này. 이 11조는요, 우리가 축복을 받을 수 있는 가장 확실한 길입니다. Và cái sự dâng hiến này chính là con đường chính xác nhất để chúng ta có được sự chúc phước từ Đức Chúa Trời. 우리가 정말 구원을 받았다면 이 11조를 정확하게 하셔야 됩니다. Và nếu như chúng ta thực sự đã nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta cần phải dâng hiến một cách chính xác 1/10 ạ. 자, 우리가 잘 되는 가장 확실한 방법은 두 가지가 있습니다. Và có hai phương pháp tốt nhất ạ để chúng ta có một đời sống tốt. 하나는 부모를 공경하는 일입니다. Điều thứ nhất đó là chúng ta cần phải hiếu thảo cung kính bố mẹ của mình. 그리고 두 번째는 điều thứ hai 11조를 정확하게 하는 것입니다. đó là chúng ta cần phải dâng hiến chính xác 1/10. 이 11조를 정확히 하는 것도 부모를 공경하는 것과 같습니다. Chúng ta dâng hiến chính xác 1/10 cũng giống như việc chúng ta đang hiếu thảo cung kính với bố mẹ của chúng 하나님을 ta. 경외하는 그 생활이기 때문입니다. Bởi vì đó là đời sống chứng tỏ chúng ta có lòng kính sợ Chúa. 하나님이 나의 진짜 아버지시잖아요. Bởi vì Đức Trời là cha thực sự của chúng ta. 그 부모를 공경하셔야 됩니다. Và chúng ta cần phải cung kính bố mẹ của chúng ta. 자, 누가복음 Sách Luca 6장 đoạn 6 38절입니다. đoạn câu 38 ạ. Đoạn 6 câu 38 ạ. 자, 우리 함께 읽으시겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 주라 그리하면 너희에게 줄 것이니 곧 후이되어 누르고 흔들어 넘치도록 하여 너희에게 안겨 주리라. 너희의 헤아리는 그 헤아림으로 너희도 헤아림을 도로 받을 것이니라. 38절을 읽었습니다. Chúng ta vừa đọc câu 38 ạ. 네. 자, 그리스도인의 헌금 생활은 기본입니다. Và đời sống dâng hiến của những người nhận được sự cứu rỗi, đây là điều cơ bản. 우리는 반드시 11조를 해야 되는데요. Chúng ta cần phải nhất định dâng hiến 1/10. 우리 초등부 학생들도 11조를 해야 됩니다. Các em bé học cấp 1 cũng phải dâng hiến 1/10. 그리고 뭐 여기도 많은 학생들이 있는데 우리가 용돈을 받은 것이 있다면 그에 대한 11조도 해야 됩니다. Hay ở đây chúng ta có rất nhiều bạn học sinh, sinh viên, và nếu như chúng ta nhận được tiền từ vặt thì chúng ta cũng cần phải dâng hiến 1/10. 자, 11조는 소득의 10분의 1을 드리는 겁니다. Và 1/10 tức là chúng ta dâng 1/10 số vật chất chúng ta có lên cho Chúa. 근데 이 헌금은요, Thế nhưng sự dâng hiến này, 구원받은 사람들이 하는 거예요. sự dâng hiến này là sự dâng hiến chỉ dành cho những người đã nhận được sự 이 cứu rỗi. 헌금은 하나님을 경외하는 그 마음의 표현입니다. Bởi vì nó là tấm lòng thể hiện chúng ta có sự kính sợ Chúa. 그래서 우리는 내가 받은 것 중에 한 개를 드려야 됩니다. Vì thế nên là trong số những cái chúng ta đã nhận được thì chúng ta cần phải dâng lên cho Chúa một cái. 그러면요, 이 10개 중에 한 개는 하나님 것이고 나머지 9개는 내 것일까요? Vậy thì trong số 10 cái này, một cái là của Đức Trời, còn 9 cái còn lại là của chúng ta ư? 아닙니다. Không phải như vậy đâu ạ. 이 10개 다 하나님의 것입니다. Mà cả 10 cái này đều là của Đức Trời. 나에게는 나의 것은 없습니다. Không có cái nào là của chúng ta cả. 그런데 나에게 주신 것에 감사하는 마음으로 10개 중에 하나를 드리는 거예요. Thế nhưng chúng ta mang theo tấm lòng cảm ơn Chúa đã ban chúng ta 10 cái. Vì thế nên chúng ta chọn ra một cái để dâng lên cho Chúa. 우리는 이걸 알아야 됩니다. Chúng ta cần phải biết rõ điều này. 하나님, 한 개는 하나님 거고 나머지는 내 거다? 그거 아닙니다. Nếu như chúng ta suy nghĩ rằng một cái là của Đức Trời, còn 9 cái còn lại là của chúng ta thì không phải như vậy đâu 나의 ạ. 것은 없다는 거예요. Không có thứ nào là của chúng ta. 자, 예를 들어서요. ví dụ ạ, 한 아이가요, 과자를 먹고 있습니다. có một đứa trẻ nó đang ăn bánh kẹo ạ. 냠냠 맛있게 먹고 있어요. Nó đang ăn rất là ngon. 그래서 얘야, 과자 하나만 줘봐 라고 말했습니다. Vì thế nên chúng ta đi đến và nói rằng là bé ơi, cho ta một miếng kẹo thôi. 과자 하나만 주세요. Cho một miếng thôi. 네. 그러면 어떤 아이는요, 주는 아이가 있어요. Thì cũng có những đứa trẻ nó sẽ cho. 근데 어떤 아이는요, 안 주고 감춥니다. Nhưng có những đứa trẻ nó không cho và nó giấu đi. 그리고 도망가요. Và nó chạy trốn. 그러면
그 마음이 어떻습니까? Và nếu như vậy thì tấm lòng của chúng ta như 내가 thế 사준 nào? 건데 Rõ ràng là cái chúng ta mua cho nó 안 좋죠. nhưng nó lại không cho. 그 Lúc 과자 đấy 하나 뺏어 먹어서 뭐 배부를까요? chúng ta ăn mỗi một miếng của nó thì chúng ta có no được hay không ạ? 그게 아니죠. Không phải như vậy đúng 그 không ạ? 아이의 생각을 알고 싶은 거잖아요. Mà là chúng ta muốn biết suy nghĩ của đứa trẻ đó thôi. 그 마음을 알고 싶은 거죠. Chúng ta muốn biết tấm lòng của nó thôi. 그냥 드세요 하고 하나 주는 그 아이에는 예쁩니다. Và những đứa mà khi chúng ta xin nó cho thì chúng ta sẽ quý nó. 그럴 때 그 아이에게 더 많은 과자를 사줍니다. Và những lúc như vậy thì chúng ta sẽ càng mua cho nó nhiều bánh kẹo hơn đúng không ạ? 하나님의 마음도 똑같습니다. Và tấm lòng của Đức Chúa Trời cũng giống như vậy. 자, 신명기 Chúng ta cùng mở sách Phục Truyền 8장. Luật Lệ Ký đoạn 8 ạ. 이절입니다. Đoạn 8 câu 2절. 2 ạ. 네, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 내 하나님 여호와께서 이 40년 동안에 너로 광야의 길을 걷게 하신 것을 기억하라. 이는 너를 낮추시며 너를 시험하사 내 마음이 어떠한지 그 명령을 지키는지 아니 지키는지 알려 하심이라. 하나님은 나의 마음을 알고 싶으신 거예요. Đức Trời muốn biết rõ tấm lòng của chúng ta. 너의 생각이 어떠한지 알고 싶으신 겁니다. Đức Trời muốn biết được rằng suy nghĩ của chúng ta là như 그 thế nào. 말씀을 지키는지 아니 지키는지 알고 싶으십니다. Đức Trời cũng muốn biết rằng chúng ta có tuân giữ điều lời răn của Chúa hay không. 그러니까 우리가 날마다 이 책을 읽는지 안 읽는지 알고 싶어 하십니다. Và Đức Trời cũng muốn biết rằng hàng ngày chúng ta có đọc cuốn sách này hay không. 기도하는지 안 하는지 알고 싶어 하셔요. Chúa cũng muốn biết rằng hàng ngày chúng ta có cầu nguyện hay không. 교제에 오는지 안 오는지 알고 싶어 하십니다. Và Chúa cũng muốn biết rằng chúng ta có đến thông công, đến nhóm họp hay không. 전도 한 영혼을 구하고자 살리고자 하는 그 마음이 있는지 없는지 알고 싶어 하십니다. Và Chúa cũng muốn biết rằng chúng ta có tấm lòng muốn truyền giải cho người khác hay không, muốn cứu vớt linh hồn nào đó hay không. 하나님도 나의 마음을 알고 싶어 하십니다. Đức Trời cũng muốn biết rõ tấm lòng của chúng ta. 그래서 나에게 어려움도 주시고 나를 시험하십니다. Vì thế nên là Đức Trời ban chúng ta những khổ nạn, những khó khăn để thử thách chúng ta. 그러나 고난 후에 영광이 있습니다. Thế nhưng sau khổ nạn chính là vinh quang. 그래서요, 우리는 정말 주님이 주신 것에 감사하고 그걸 다 주님께 드려야 됩니다. Vì thế nên là chúng ta cần phải cảm ơn với Đức Trời, thứ nhận Chúa đã ban chúng ta và chúng ta cũng dâng lại lên cho Chúa. 제가 어제 밤에 잠깐 생각했습니다. Và đêm ngày hôm qua thì tôi có suy nghĩ qua như 내가 này. 죽으면, Nếu như tôi chết đi, 내가 천국에 가면 nếu như tôi lên thiên đàng, 정말 가족은 정말 헛되다는 겁니다. 가족은 헛되다. thì gia đình của tôi thực sự là hư không. 내가 그동안 벌었던 돈도 헛되다. Bởi vì số tiền mà tôi kiếm được trong thời gian qua cũng là hư không. 그동안 내가 쌓았던 지식도 헛되다. Hay những tri thức mà tôi đã cất giữ, chúng tôi đã vun bén trong thời gian qua cũng là hư không. 나의 모든 것은 헛된 겁니다. Và mọi thứ của tôi sẽ trở nên hư không khi mà tôi lên vương quốc của Đức Chúa Trời. 그래서 어제 밤에 들어가서 제 자매와 아이들을 자는 모습을 보면서 내가 위로 올라가면 정말 그런 가족도 없어질 것이고 이 모든 것이 다 헛되다는 것을 생각이 들었습니다. Và ngày hôm qua khi mà tôi đi về nhà, nhìn hình ảnh vợ và các con của tôi đang ngủ thì tôi có mang theo suy nghĩ như thế này: nếu như khi tôi lên vương quốc thiên đàng của Đức Chúa Trời thì mọi gia đình mà tôi đang ở cùng đây sẽ trở nên hư không. 내가 가지고 있는 그 모든 것이 다 헛되다라는 걸 생각을 했습니다. Mọi thứ mà tôi đang có, mọi thứ mà tôi đang mang theo sẽ trở nên hư không khi mà tôi lên vương quốc của Đức Chúa Trời. 물론 한두 번의 생각은 아니죠. Đương nhiên thì đây không phải là suy nghĩ 1-2 lần. 아는데 또 살다 보면 욕심이 나옵니다. Tôi biết rõ điều đó, thế nhưng con người chúng ta trong quá trình sống chúng ta lại nảy sinh tham vọng. 그래서 우리는요, 나의 가지고 있는 모든 것을 주님께 드려야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải dâng mọi thứ chúng ta có lên cho Chúa. 나의 생각과 마음과 생활을 주님께 드려야 됩니다. Chúng ta phải dâng cả suy nghĩ và tấm lòng của chúng ta lên cho Chúa. 나의 지식과 솜씨와 능력도 주님께 드려야 됩니다. Chúng ta cũng dâng cả tri thức, trí tuệ và năng lực của chúng ta lên cho Chúa. 나의 시간과 건강과 물질도 주님께 드려야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải dâng cả sức khỏe, thời gian và trí tuệ, vật chất của chúng ta lên cho Chúa. 정말 내가 가지고 있는 것을 드려서 주님이 그것을 사용하실 수 있도록 해야 됩니다. Chúng ta phải làm thế nào để khi chúng ta mang theo thứ chúng ta có dâng lên cho Chúa, Chúa có thể sử dụng được 그게 nó. 오병이어의 기적입니다. Và đấy chính là sự kỳ diệu ở 5 con cá và 2 cái bánh. 아, 나는
정말 돈이 너무 많습니다. chúng ta có quá nhiều tiền. 그런 분 또 계시겠죠? Cũng có những người nói như thế ạ. 그런 분은 정말 주님께 그걸 드리는 겁니다. Và nếu như chúng ta có quá nhiều tiền ạ, vậy thì chúng ta cũng phải sử dụng thứ chúng ta có lên cho Chúa. 나는 이제 평생 먹고 살아도 될 만큼 돈이 많이 있습니다. Chúng ta có số tiền rất là nhiều đến mức mà chúng ta có thể sống cả đời không phải lo lắng gì cả. 그 물질을 그 주님께 드려야 됩니다. Vậy thì chúng ta cũng cần phải dâng cả vật chất của chúng ta lên cho Chúa. 뭐 그런 물질은 없더라도 Hay là nếu như chúng ta không có những vật chất đó, 우리가 날마다 또 달마다 우리가 그 버는 그 돈들을 정말 귀하게 사용해야 됩니다. thì số tiền chúng ta kiếm được hàng ngày hay số tiền chúng ta kiếm được hàng tháng, chúng ta cũng cần phải sử dụng nó một cách đúng đắn ạ. 내가 열심히 벌어서 가장 중요한 일에, 가장 소중한 일에, 가장 가치 있는 일에 써야 되잖아요. Số tiền chúng ta kiếm được ạ, chúng ta cần phải sử dụng vào việc có giá trị nhất, vào việc quý giá nhất, đúng không ạ? 내가 정말 뭐 노래를 잘한다. 그럼 찬양대에서 봉사할 수 있잖아요. Nếu như chúng ta hát hay ạ, thì chúng ta có thể phục vụ ở trong đoàn hát thánh ca. 나는 아이들을 사랑한다면 정말 교회학교 선생님으로 봉사할 수 있습니다. Hay là nếu như chúng ta yêu thích trẻ con ạ, thì chúng ta có thể phục vụ ở trong việc đó là dạy dỗ các em bé ở trong trường học hội thánh. 나는 운전을 잘한다. 그럼 자매님들을 데리고 다니는 겁니다. Nếu như chúng ta biết lái xe ạ, và chúng ta lái xe giỏi, thì chúng ta hãy đi lái xe để đón các anh chị em của chúng ta đến hội thánh. 나는 세마이가 있다. Hay nếu như chúng ta có xe máy, 그러면 뭐 자매님들을 태우고 다닐 수 있죠. vậy thì chúng ta có thể đi đón các anh chị em của mình đến, đúng không ạ? 단 청년 형제들은 자매들 태우고 다니면 안 됩니다. Chỉ có một điều chúng ta cần phải lưu ý, đó là các hương trên nim thì không được lai các cháu nim, tức là con trai không được lai con gái. 자매님이 자매님을 태우고 다니는 거예요. Con gái thì phải lai con gái cơ ạ. 그렇게 내 가지고 있는 모든 것을 정말 주님께 드려야 됩니다. Chúng ta cần phải dâng mọi thứ chúng ta có lên cho Chúa. 내가 여기 있습니다. Chúng ta có ở đây. 나를 보내셔서 Con có ở đây, nguyện xin Chúa Ngài hãy gửi con đi. 나의 가진 이것을 가지고 정말 주님 역사하시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài hãy sử dụng cái mà con có để làm công việc của người. 아니 나는 아는 것도 아무것도 없어요. Tôi chả biết một cái gì cả. 나는 가진 것도 없어요. Tôi cũng không mang theo một cái gì cả. 나는 몸도 안 좋아요. Và cơ thể của tôi cũng không tốt. 그럼 난 뭐 해야 될까요? Vậy thì tôi có thể làm gì? 그러나 나에겐 할 일이 있잖아요. Thế nhưng vẫn có việc chúng ta có thể làm. Đó là gì ạ? 기도하는 거예요. Đó chính là sự cầu nguyện. 내가 청소를 못한다면요 가다가 그냥 쓰레기 하나라도 주는 겁니다. Nếu như chúng ta không thể dọn dẹp, không thể dọn vệ sinh được ạ, vậy thì đang trên đường đi ở trong hội thánh, chúng ta thấy cái gì rơi đi thì chúng ta có thể nhặt lên. 나에게는 할 일이 있습니다. Có những việc chúng ta cần phải 그러니까 làm. 우리가 이 땅에 살고 있는 거예요. Vì thế nên chúng ta mới sống ở trên 그리고 đất 우리는 này. 주님을 위해서 일을 해야 됩니다. Và chúng ta cần phải sống và làm công việc vì Chúa. 과부의 두 랩돈을 아시죠? Mọi người biết câu chuyện về góa phụ và 2 đồng tiền xu đúng không ạ? 이 두 랩돈은요 가장 작은 돈입니다. Và 2 đồng tiền xu này là 2 đồng tiền nhỏ nhất. 동전 2개예요. 2 đồng tiền xu ạ. 예. 과부가 이 두 랩돈을 넣을 때 땡그랑 소리가 났을 겁니다. Và khi mà người góa phụ này cho 2 tờ đồng xu vào trong cái giỏ hòm dâng hiến thì nó kêu ra tiếng leng keng. 얼마나 부끄러웠을까요? Khi đó thì bà xấu hổ biết bao ạ. 그러나 예수님은 말씀하셨습니다. Thế nhưng Đức Chúa Giêsu đã nói, 과부의 두 랩돈이 다른 사람보다 가장 많다. 2 đồng tiền xu của người góa phụ này còn nhiều hơn rất nhiều người khác. 아니 이상하잖아요. rất là kỳ lạ 왜 đúng không ạ? 예수님이 그렇게 말씀하셨을까요? Tại sao Chúa Giêsu lại nói như vậy ạ? 이 과부의 두 랩돈은요 생활비 전부였습니다. Bởi vì 2 đồng tiền xu này chính là toàn bộ số tiền mà bà có trong đời sống của bà. 그러니까 두 랩돈이 중요한 게 아니라 그 과부의 마음이 중요한 거였어요. Vì thế nên là ở đây 2 đồng tiền xu không quan trọng mà là tấm lòng của bà góa phụ này mới là quan trọng. 그러니까 우리는 돈이 중요한 게 아니라 마음이 있는 것이 중요한 거예요. Vì thế nên ở đây tiền của chúng ta không quan trọng mà là tấm lòng của chúng ta mới là quan 나를 trọng. 드린다는 것은 마음을 드리는 겁니다. Chúng ta cần phải dâng chính bản thân của chúng ta, tấm lòng của chúng ta cho Chúa. 창세기 22장 2절 그를 번제로 드리라 라고 말씀하셨습니다. 그를 번제로. 그러니까 나를 드려야 됩니다. Trong sách Sáng Thế Ký đoạn 22 câu 2 thì có nói rằng chúng ta cần phải dâng bản thân của chúng ta lên cho Chúa. 마음, 그 마음을 드리십시오. Chúng ta hãy dâng tấm lòng của chúng ta lên cho Chúa. 그 마음을 드린다면 나를 드릴 수 있어요. Nếu như chúng ta dâng tấm lòng của chúng ta lên cho Chúa thì chúng ta có thể dâng được cả bản thân của mình 물질도 드릴 lên 수 cho Chúa. 있고, Chúng ta dâng cả vật 나의 chất của 모든 chúng 걸 ta 드릴 được. 수 있고, Và chúng ta có thể dâng được tất cả. 청년들은 그 인생을 이 복음에
투자할 수 있습니다. Chúng ta có thể dâng được tất cả mọi thứ của chúng ta lên cho Chúa và chúng ta có thể đầu tư được cả đời sống thanh niên của chúng ta trong đời sống đức tin. 네. 우리는 이 땅에 복음이 알려지기를 원하잖아요. Chúng ta muốn rằng chúng ta có thể rao giảng được tin lành của Chúa ở trên đất này. 여기 베트남에도 많은 일꾼들이 세워져야 됩니다. Và ở Việt Nam của chúng ta cũng phải cần kêu gọi thật nhiều anh chị em làm việc cho Chúa. 하나님께서 그 일꾼들을 세워 가실 겁니다. Đức Trời sẽ kêu gọi những người làm việc cho Chúa. 어제 말씀드렸잖아요. Ngày hôm qua tôi đã chia sẻ. 네. 하나님은 노아의 의로움을 보고 계셨습니다. Đức Trời thấy Noe là người công chính. 네. 하나님은요, 우리 한 사람 한 사람을 다 보고 계십니다. Và Đức Trời đang nhìn vào từng người một trong số chúng ta. 우리 청년들 Các bạn thanh niên, 열심히 하세요. hãy chăm chỉ nhá. 네, 꼴렌. Chúng ta hãy cùng cố lên. 열심히 하시고. Chúng ta hãy cùng chăm chỉ. 아무튼 돈이 많고 적음이 중요한 게 아닙니다. Và ở đây tiền nhiều hay là ít không phải vấn đề quan trọng. 그 금액이 중요한 게 아니고 우리의 생각과 마음이 중요한 겁니다. Con số không quan trọng, số tiền không quan trọng, mà điều quan trọng ở đây đó là suy nghĩ và tấm lòng của chúng ta. 나는 지금 10,000동밖에 없습니다. Chúng ta bây giờ chỉ có 10.000 đồng. 근데 이 10,000동이 정말 귀하게 쓰임을 받기를 원하는 마음으로 헌금을 했다면 다른 100,000동보다 더 귀한 겁니다. Chúng ta chỉ có 10.000 đồng, thế nhưng chúng ta mang theo 10.000 đồng đó dâng hiến với tấm lòng thực sự muốn được Đức Trời sử dụng nó trong việc rao giảng với tin lành của Chúa, thì số tiền này nó còn nhiều gấp vạn lần so với 1 triệu đồng. 아시겠죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 이 11조는요 억지로 하는 게 아닙니다. Việc dâng hiến 1/10 không phải là sự bắt buộc. 고린도후서 Cô Linh Tô 2 ạ? 9장 Đoạn 9 ạ. 7절입니다. Đoạn 9 câu 7 ạ. 272쪽. Trang 220 ạ. 죄송합니다. 고린도 후서 9장 7절 294쪽입니다. Trang 220 ạ. Cô Linh Tô 2 đoạn 9 câu 7 ạ. 7절 우리 함께 읽겠습니다. Câu 7 chúng ta cùng đọc ạ. Mỗi 각각 người 그 nên 마음에 quyên góp 정한 tùy theo 대로 할 lòng mình đã 것이요 định, không nên miễn 인색함으로나 cưỡng hoặc 억지로 do 하지 ép buộc. 말지니 Vì Đức Trời 하나님은 yêu mến người 즐겨내는 dâng hiến 자를 một cách vui lòng. 사랑하시느니라. 자, 하나님은 즐겨내는 자를 사랑하십니다. Đức Trời yêu mến những người dâng hiến một cách vui lòng. 우리가 11조를요 이런 마음으로 하셔야 됩니다. Chúng ta khi dâng hiến 1/10 chúng ta cũng cần phải dâng hiến với tấm lòng như thế này. 원하는 마음으로, Với tấm lòng tự nguyện, 자원하는 마음으로, sự mong muốn ạ. 드리고 싶은 Với tấm 마음으로, lòng muốn được dâng lên, 보답하는 마음으로, với tấm lòng muốn được báo đáp 감사하는 마음으로, và một tấm lòng cảm ơn, 즐거운 마음으로, với một tấm lòng vui mừng. 헌금하고 싶은 마음으로 할 때 하나님이 이렇게 즐겨 받으시는 겁니다. Khi mà chúng ta có tấm lòng dâng hiến như vậy ạ, thì Đức Trời sẽ đón nhận đó với tấm lòng vui mừng. 그 11조는 신앙생활의 바탕입니다. Và 근본, 기초, và 시작. sự dâng hiến 1/10 chính là sự cơ bản, là điều cơ bản ở trong đời sống đức tin của chúng ta. 자, 11조는 나를 가장 먼저 주님께 드리는 그 시작입니다. Và sự dâng hiến 1/10 là sự bắt đầu của việc chúng ta dâng bản thân mình lên cho Chúa. 자, 그러니까요, 잘 생각해 보세요. 이 11조는요, 물질, 돈의 양이를 설명하는 게 아닙니다. Vì thế nên là mọi người hãy suy nghĩ thật kỹ ạ. Mọi người hãy suy nghĩ thật thấu đáo. Việc dâng hiến 1/10 tôi không đang nói về vấn đề tiền bạc. 그 신앙생활을 말하는 거예요. Mà tôi đang nói về đời sống đức tin của mọi người. 아시겠죠? Mọi người hiểu chưa? 네. 그래서 이 11조는요, 율법이 아닙니다. Và vì thế nên là sự dâng hiến này không phải là luật pháp ạ. 그래서 우리가 헌금을 억지로 하는 게 아니에요. Vì thế nên là sự dâng hiến không phải là sự bắt buộc. 이 11조는요, 율법이 있기 전보다 먼저 있었습니다. Bởi vì sự dâng hiến này đã có trước khi mà luật pháp được đưa ra. 자, 이 11조를 가장 먼저 11조를 하신 분이 아브라함이십니다. Và người dâng hiến trước tiên, người dâng hiến đầu tiên nhất đó chính là Abraham. 아브라함. 자, 창세기 14장. Chúng ta cùng mở sách Sáng Thế Ký đoạn 14 ạ. Câu 20 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Sáng Thế Ký đoạn 14 câu 20 chúng ta cùng đọc ạ. 너희 대적을 내 손에 붙이신 지극히 높으신 하나님을 찬송할지로다. 아멘. 아브라함이 그 얻은 것에서 10분의 1을 멜기세덱에게 주었더라. 자, 아브라함이 10분의 1을 멜기세덱에게 주었습니다. Abraham đã dâng cho vua 1/10 chiến lợi phẩm.
11조를 아브라함이 11조를 한 거예요. Abraham đã dâng hiến 1/10. 자, 아브라함은 창세기에 나온 사람입니다. Abraham là người được xuất hiện ở trong sách Sáng Thế Ký. 그런데 이 율법은 출애굽기에서 나오잖아요. Thế nhưng cái luật pháp này lại được luật pháp thì lại được ghi chép ở trong sách 그러니까 Xuất Ai Cập Ký. 이 11조가 율법보다 먼저 행해진 거예요. Vì thế nên là sự dâng hiến có trước luật pháp được đưa ra. 11조는 억지로 하는 것이 아닙니다. Sự dâng hiến không phải là sự bắt buộc ạ, 아끼는 마음으로, mà chúng ta mang theo chứ không phải là một tấm lòng tiết kiệm ạ. 인색한 마음으로, Nếu như chúng ta mang theo tấm lòng tiết kiệm 어색한 태도로 하는 게 아니에요. và chúng ta mang theo một cái thái độ ngượng ngùng hay là chúng ta keo kiệt khi dâng hiến, 이걸 할까 말까? 이렇게 생각하고 고민하면서 하는 게 아닙니다. và chúng ta suy nghĩ rằng là mình có nên dâng hiến hay là không, không phải như vậy đâu ạ. 예를 들어서요. Ví dụ ạ, 어떤 분은 이제 헌금 하려고 하는데 có người định dâng hiến 이게 너무 아까운 거예요. thế nhưng lại tiếc quá, 네. 그러니까 반만합니다. vì thế nên chỉ dâng hiến một nửa. 그건 온전한 11조가 아니죠. Đấy không phải là dâng hiến toàn vẹn đúng không ạ? 지금 이제 우리 모임 중에 이제 교회마다 지역 교회마다 한국에서는 교회당을 건축합니다. Bây giờ ở bên hội thánh của chúng ta bên Hàn Quốc thì mỗi một khu vực, mỗi một hội thánh đều đang xây dựng hội thánh riêng của mình. 저도 이제 그런 이제 헌금들 많이 하고 있는데요. Tôi cũng đã dâng hiến nhiều trong việc xây dựng hội thánh. 지금도 하고 갚고 있습니다. Bây giờ thì ở bên hội Hàn Quốc cũng như vậy. 그런데 자, 예를 들어서 말씀드리는 겁니다. Đây là ví dụ thôi ạ, 저 아닙니다. không phải là nói về tôi đâu ạ. 자, 처음에는 그 마음의 교회당 헌금을 1,000만 원을 하려고 생각했습니다. Lúc đầu thì người này mang theo suy nghĩ đó là sẽ dâng hiến 10 triệu won để xây dựng hội thánh. 근데 이제 집에 가서 자매하고 교제를 했습니다. Thế nhưng đi về nhà thông công với vợ của mình 이제 반으로 줄었습니다. và chỉ giảm xuống khoảng 5 500만 원이 triệu won thôi ạ. 그리고 이제 시간이 지나면서 이제 이게 100만 원이 됩니다. Và thời gian trôi qua thì chỉ còn lại đó là 1 triệu won. 우리의 마음이 그래요. Đó chính là tấm lòng của chúng ta. 우리는 아끼는 마음이 있습니다. Chúng ta có tấm lòng tiết kiệm. 그거를 이겨야 됩니다. Chúng ta cần phải chiến thắng cái đó. 정말 내가 그 온전한 마음으로 그걸 해야 됩니다. Chúng ta cần phải mang theo tấm lòng toàn vẹn, tấm lòng trọn vẹn để dâng hiến. 근데 내가 물론 이제 과하게 할 수는 있지만 너무 빚을 많이 내서 헌금하는 것도 좋진 않죠. Đương nhiên thì chúng ta dâng hiến nhiều là tốt. Thế nhưng nếu như vì dâng hiến mà chúng ta mắc nợ thì cũng không được đúng không ạ? 정말 그 믿음이 있다면 그렇게 할 수 있으면 가장 좋긴 합니다. Nếu như chúng ta có đức tin như vậy, làm được như vậy thì cũng tốt. 그러나 우리가 11조를 헌금을 먼저 떼고 내 생활을 계산한 것이 맞습니다. 11조를 먼저 이렇게 계산하고 내 생활들을 계산하는 것이 맞습니다. Và điều đúng đắn ở đây đó là chúng ta phải tính toán việc dâng hiến cho Chúa trước tiên, sau đó mới tính toán việc số tiền này được sử dụng như thế nào trong đời sống của chúng ta. 내가 해결해야 될 일들을 먼저 계산하고 11조를 하려고 하면은요, 이게 잘 안 됩니다. Nếu như chúng ta cố gắng để tính toán số tiền của chúng ta và những vấn đề chúng ta cần giải quyết, sau đó chúng ta mới sử dụng số tiền còn lại để dâng hiến thì nó sẽ không được. 우리가 번 돈 중에 11조를 정확하게 하셔야 됩니다. Và trong số tiền mà chúng ta kiếm được, chúng ta cần phải dâng hiến chính xác 1/10. 그리고 예외적으로 받은 돈도 있다면 그것도 11조를 하는 것이 좋습니다. Hay nếu như có những số tiền mà chúng ta được nhận với những trường hợp ngoại lệ thì chúng ta cũng còn nên dâng hiến nó. 월급만 11조를 하는 게 아니라 Chứ không phải chúng ta chỉ dâng hiến 1/10 với số lương của chúng ta. 예외로 Có những trường hợp ngoại lệ. 갑자기 누가 나에게 100만 동을 줬다. Ví dụ như đột nhiên có ai đó cho chúng ta 1 triệu đồng. 그러면 10만 동을 하는 것이 좋습니다. Vì thế nên chúng ta hãy dâng hiến 100.000 trong số 1 triệu đó. 여러분들이 잘 선택해서 하세요. Đó chính là sự lựa chọn của mọi người và mong rằng mọi người hãy lựa chọn thật 그래서 tốt. 11조를 잘 하신 분들은요, 하나님께서 항상 우리에게 나에게 더욱 주신다는 것을 알게 됩니다. Vì thế nên là những người làm tốt công việc dâng hiến 1/10 thì chúng ta thể biết rõ được rằng là Chúa sẽ ban nhiều hơn nữa. 그래서 마이크 차세요. 끄고. 아니 녹음해야 되니까. 그 괜찮아요. 그냥 마이크 차요. 소리 키고. 네, 죄송합니다. Xin lỗi ạ. 방송 사고했는데 생방송이라 그렇습니다. Đây là truyền hình trực tiếp lại có lỗi xảy ra lỗi gì đây? 네, 그래요. 자, 그래서
그런 분들은 10의 1, 2, 3, 4를 하게 됩니다. Và những người đó sẽ dâng hiến không phải là 1/10 đâu, mà có khi là 2 phần, 3 phần cơ ạ. 자, 이건 신앙의 경험입니다. Đây chính là sự trải nghiệm trong đời sống đức tin. 이런 것들을 진짜 몸으로 체험하신 분들은요, 더욱 믿음으로 헌금 생활을 하게 Và 됩니다. những người mà thực sự được trải nghiệm về điều này ạ, thì họ sẽ càng làm tốt hơn nữa trong công việc dâng hiến. 그러면요, 하나님께서요, 나에게 누르고 흔들어서 넘치도록 주십니다. Và khi đó thì Đức Chúa Trời sẽ ban chúng ta nhiều đến mức mà chúng ta cần phải nén và nó còn bị tràn ra. 그런 예들을 많이 봤어요. Bởi vì có rất nhiều trường hợp như thế xảy ra. 그러니까요, 처음에는 어렵게 살던 형제 자매들이요, 시간이 지나면서 점점 이렇게 막 나아지고 좋아지는 거예요. Vì thế nên là có những anh chị em lúc đầu có một đời sống rất là khó khăn, nhưng thời gian trôi qua dần dần lại có một đời sống tốt. 헌금을 많이 하는데도 불구하고. Và những anh chị em này dâng hiến rất là nhiều, thế nhưng vẫn có đời sống tốt. 예. 자, 이 11조는 신앙생활입니다. Và dâng hiến 1/10 đó là đời sống của đức tin của chúng ta. 물질을 드리는 그것이 중요한 게 아니라 내 마음을 드리는 것이 중요한 겁니다. Ở đây việc quan trọng không phải là việc chúng ta dâng vật chất lên cho Chúa, mà là chúng ta dâng tấm lòng của chúng ta lên cho Chúa. 우리가 이 11조를 잘할 때 우리의 신앙생활은 더욱 빛이 납니다. Và khi mà chúng ta làm tốt việc này thì đời sống đức tin của chúng ta sẽ càng tỏa sáng. 그래서 우리가 말씀, 기도, 교제, 전도 이 생활들을 잘 할 때 우리의 신앙은 성장이 되고 우리의 믿음은 단단해집니다. Và vì thế nên khi chúng ta thực hiện tốt 4 điều, đó là chúng ta có lời của Chúa, chúng ta cầu nguyện, thông công và truyền giảng, thì đời sống đức tin của chúng ta sẽ càng trở nên vững chắc và chúng ta sẽ càng tỏa sáng. 그러면 우리의 얼굴들이 더욱 빛날 겁니다. Và khi vậy thì gương mặt của chúng ta cũng càng tỏa sáng hơn, rực rỡ hơn. 그리스도인의 얼굴이 어두우면 그 속에 뭔가 있다는 거예요. Nếu như gương mặt của những người nhận được sự cứu rỗi mà có sự tối mà có sự tối tăm thì tức là bên trong người đó có vấn đề gì 뭔가 đó. 안 되는 게 있다는 Tức là 거죠. trong tấm lòng của anh chị em đó có vấn đề gì đó. 우리는 기도해야 됩니다. Chúng ta cần phải cầu nguyện. 예, 그래서 우리가 빛을 발하려면은요, 먼저 일어나야 됩니다. Vì thế nên là để chúng ta có thể hướng đến ánh sáng, trước tiên chúng ta cần phải đứng dậy. 자, 다시 이사야 60장. Chúng ta cùng mở sách Ê-sai đoạn 60 ạ. 놔줘. 1절. Ê-sai đoạn 60 câu 1 ạ. 1절 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 일어나라 빛을 발하라 이는 내 빛이 이르렀고 여호와의 영광이 내 위에 임하였음이니라. 예. 일어나라 빛을 발하라. Hãy đứng lên và tỏa sáng ra. 우리는 먼저 일어나야 됩니다. Chúng ta cần phải đứng lên trước tiên. 예. 여러분 일어나십시오. Các bạn hãy đứng lên ạ. 이제 일어나세요. Bây giờ chúng ta hãy đứng lên. 우리는 어디에서 일어나야 될까요? Chúng ta cần phải đứng lên ở đâu ạ? 예. 지금 자리에서 이렇게 벌떡 일어나야 Chúng 됩니까? ta phải đứng lên luôn ngay tại chỗ như này ạ? 그게 아니고 Không phải như thế ạ? 어두움에서 일어나야 됩니다. Mà là chúng ta cần phải đứng lên ở trong bóng tối. 죄악에서 일어나야 됩니다. Chúng ta cần phải đứng lên ở trong tội ác. 육신의 생각을 버리고 세상에 대한 그 욕심을 버리고 이 땅에 소망을 두지 않는 것입니다. Chúng ta đứng lên và chúng ta bỏ đi những dục vọng về thể xác, những suy nghĩ của thể xác và những điều mà chúng ta ham muốn ở trên thế gian. 그리고 사망의 잠에서 깨어나는 것입니다. Và chúng ta phải tỉnh thức ở trong sự chết. Chúng ta phải 그게 tỉnh lại. 일어나는 거예요. Đó chính là sự đứng lên. 에베소서 5장 Ê-phê-sô đoạn 5 ạ. 14절. Câu 14 ạ. 에베소서 5장 Ê-phê-sô đoạn 5 ạ. 자 14절입니다. Câu 14 ạ. 자, 우리 함께 읽으시겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그러므로 Vì thế có lời phán 이르시기를 rằng, 잠자는 hỡi người 자여 đang ngủ, 깨어서 hãy thức 죽은 dậy, 자들 hãy vùng 가운데서 dậy từ giữa 일어나라. những người chết. 그리스도께서 내게 비추시리라 하셨느니라. 자, 잠자는 자여 깨어서 죽은 자들 가운데 일어나라. Hỡi những người đang ngủ, hãy thức dậy, hãy vùng dậy từ giữa những người chết. 구원받은 사람이 자고 있다는 거예요. Và những người đã nhận được sự cứu rỗi mà lại đang ngủ. 예. 우리는 죽은 자들 가운데서 일어나야 됩니다. Chúng ta cần phải đứng lên giữa những người chết. 예. 더 이상 죽은 자들 속에서 쿨쿨 잠을 자고 있으면 안 Chúng 됩니다. ta không
không thể nào ngủ say cùng với cả những người đang chết. 우리 시대에 추수할 영혼들이 많은데 아직도 자고 있으면 어떻게 합니까? Trong thời đại của chúng ta có rất nhiều linh hồn chúng ta cần phải thu hoạch. Thế nhưng nếu như chúng ta vẫn đang ngủ thì phải như thế nào ạ? 일어나야 됩니다. Chúng ta cần phải đứng dậy. 예. 우리는 일어나야 됩니다. Chúng ta cần phải đứng dậy. 예. 그리스도께서 그 빛을 비추셨습니다. Và Đức Trời ạ đang chiếu sáng vào chúng ta. 그리스도께서 빛을 비추신 사람은 일어날 수 있습니다. Và nhờ vào tình yêu thương mà Đức Trời chiếu rọi vào chúng ta thì chúng ta có thể đứng dậy được. 그리스도인 구원받은 사람이 그 빛이 있는 사람이 자고 있는 거예요. Những người nhận được sự cứu rỗi, những người có ánh sáng mà lại đang ngủ, 그러면 그 빛이 안 나죠. thì như vậy ánh sáng đó sẽ không được tỏa ra, đúng không ạ? 어두운 거예요. Mà nó chỉ là bóng tối thôi. 그 잠에서 깨어나야 됩니다. Và chúng ta cần phải thức dậy tại vị trí mà chúng ta đang ngủ. 신앙의 잠에서 일어나야 됩니다. Chúng ta cần phải thức dậy, đứng dậy ở trong đời sống đức tin. 일어나라. Chúng ta hãy đứng dậy ạ. 네, 일어난다는 것은 행한다는 것입니다. Ở đây đứng dậy tức là chúng ta cần phải hành động. 그리고 일어나서 말씀으로 돌아오는 것을 말하는 겁니다. Chúng ta đứng dậy, chúng ta hãy quay trở lại với lời của Chúa. 네. 우리는 말씀으로 돌아와야 됩니다. Chúng ta cần phải quay trở lại với lời của Chúa. 요한복음 1장 Sách Giăng ạ, đoạn 1 1절. câu 1 ạ. (1절) 우리 함께 읽겠습니다. Câu 1 chúng ta cùng đọc ạ. 태초에 Ban đầu có ngôi 말씀이 lời, 계시니라. ngôi lời ở 이 với Đức 말씀이 Trời và 하나님과 ngôi lời 함께 là Đức Trời. 계셨으니 이 말씀은 곧 하나님이시니라. 자, 우리 인생의 가장 중요한 것은 하나님이십니다. Trong đời sống của chúng ta, thứ quan trọng nhất chính là Đức Trời. 나의 소망은 주님께 있습니다. Và niềm hy vọng của chúng ta có ở nơi Chúa. 예. 그리고 하나님은 말씀이십니다. Và Đức Trời chính là ngôi lời. 그러니까 나는 이 말씀에 소망이 있는 거예요. Vì thế nên chúng ta mới có niềm hy vọng ở lời của Chúa. 그래서 나의 소망도 정말 이 말씀을 많이 읽는 거잖아요. Niềm hy vọng của chúng ta có ở lời của Chúa. Vì thế nên chúng ta mới đọc nhiều lời của Chúa. 예. 날마다 이 책을 읽고 외우고 암송을 합니다. Hàng ngày chúng ta đọc cuốn sách này và chúng ta học thuộc ạ. 그리고 이 말씀대로 살려고 하잖아요. Rồi chúng ta cũng nỗ lực để có thể sống theo lời của Chúa. 말씀을 많이 아는 게 중요한 것이 아니라 한 가지를 알더라도 그대로 행하는 것이 중요한 겁니다. Ở đây điều quan trọng không phải là chúng ta biết nhiều kinh thánh, mà là chúng ta cho dù biết chỉ một câu kinh thánh thôi, nhưng chúng ta có thể làm theo và hành động theo. 우리가요 암송 잘하신 분들 보면요 너무 부럽잖아요. Khi mà nhìn vào những người đọc thuộc nhiều câu gốc ở trong kinh thánh, chúng ta cảm thấy rất là ghen tị. 월급 1,000만 동 받는 것이 부럽습니까? Chúng ta ghen tị với những người nhận được 10 triệu một tháng ạ? 물론 부럽죠. Đương nhiên thì cũng ghen tị đúng không ạ? 나도 받고 싶죠. Mình cũng muốn nhận đúng không ạ? 그러나 우리는 그보다 그 이상의 것이 있잖아요. Thế nhưng so với thứ đó thì có thứ quan trọng hơn đối với chúng ta. 이 말씀을 사랑하고 Chúng ta yêu thương lời của Chúa. 그 말은 하나님을 사랑한다는 거잖아요. Và lời nói đó 이 mang theo nghĩa 말씀을 đó là 읽고 외우고 정말 암송을 많이 하는 것이 우리를 소망하잖아요. yêu thương lời của Chúa tức là chúng ta yêu thương Đức Trời, chúng ta khao khát lời của Chúa, chúng ta muốn đọc lời của Chúa và muốn học thuộc lời của Chúa. 올 한해는요 좀 많이 읽으시고 이 말씀을 많이 읽고 암송 좀 많이 하세요. Và mong rằng trong năm nay chúng ta hãy học thuộc thật nhiều lời của Chúa. 우리의 신앙생활에 가장 중요한 것은 이 말씀입니다. Bởi vì điều quan trọng nhất trong đời sống đức tin của chúng ta chính là lời của Chúa. 우리가 이 말씀을 들을 때 빛을 받았습니다. Và khi mà chúng ta lắng nghe lời của Chúa thì chúng ta đón nhận được ánh sáng. 우리가 구원받았잖아요. Chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi. 그리고 우리가 이 말씀을 들을 때 일어날 수 있습니다. Và khi mà chúng ta lắng nghe lời của Chúa thì chúng ta có thể đứng dậy được. 우리가 이 말씀을 들을 때 다른 사람에게 이 빛을 비춰줄 수 있습니다. Khi mà chúng ta lắng nghe lời của Chúa thì chúng ta cũng có thể chiếu sáng ánh sáng của Chúa cho những người khác. 우리는 날마다 항상 일어나고 싶어 합니다. Hàng ngày chúng ta muốn được đứng dậy. 나의 허물에서, Ở tại nơi mà chúng ta mắc lỗi lầm, 나의 실수에서, nơi mà chúng ta có thiếu sót, 나의 죄악에서 nơi của chúng ta có tội lỗi. 이런 반복되는 생활에서 일어나고 싶어 하잖아요. Chúng ta muốn vững dậy, muốn đứng dậy ở trong cái đời sống cứ lặp đi lặp lại như thế này. 나쁜 습관과 안 좋은 생활들을 버리고자 하잖아요. Chúng ta muốn bỏ đi những thói quen xấu, những cái điều xấu trong đời sống của chúng ta. 우리가
일어나려면 이 말씀이 있어야 됩니다. Và để có thể đứng dậy được, chúng ta cần phải có lời của Chúa. 그래서 시편 119편 10절에 주의 말씀을 내 마음에 두었나이다 라고 말씀하십니다. Vì thế nên là trong sách Thi Thiên đoạn 119 câu 10 thì có nói rằng con cất giữ lời của Chúa ở trong tấm lòng của con. 우리는 이 말씀을 이 마음에 두어야 됩니다. Chúng ta cần phải cất giữ lời của Chúa ở trong tấm lòng của chúng ta. 이 말씀이 마음에 풍성하게 있어야 됩니다. Chúng ta cần phải làm cho lời của Chúa đầy dẫy ở trong tấm lòng của chúng 그럴 ta. 때 우리는 빛이 나는 겁니다. Và khi đó thì chúng ta sẽ có thể tỏa sáng được. 이 마음에요 다른 게 있으면 안 됩니다. Nếu như trong tấm lòng của chúng ta có những thứ khác thì không thể được. 뭐 일이 있다든지, Nếu như là công việc, 뭐 돈이 있다든지, hoặc là tiền bạc, 뭐 여자가 있다든지, hoặc là phụ nữ, 공부가 있다면 hoặc là học tập, 정말 하나님이 중심이 되는 생활을 해야 되는데 다른 것이 중심이 됩니다. chúng ta nếu như có những thứ đó là không thể được. Chúng ta cần phải coi Đức Trời chính là trung tâm trong đời sống của chúng ta, nhưng chúng ta lại coi những thứ khác là trung tâm. Không 하나님 thể được. 자리에 일이 있다면 Nếu như ở vị trí của Đức Trời lại có công việc, 그 사람은 일이 중심이 되는 생활이 thì 됩니다. đời sống của người này chỉ lấy công việc làm trung tâm. 우리는 아닙니다. Chúng ta thì không như thế. 우리는 하나님이 중심이 되는 생활을 하는 거예요. Chúng ta cần phải thực hiện một đời sống lấy Đức Trời làm trung tâm. 그래서 우리는 이 말씀을 가장 중요하게 생각하잖아요. Vì thế nên chúng ta suy nghĩ rằng lời của Chúa là quan trọng nhất. 나의 신앙생활에 이 말씀은 너무 중요한 겁니다. Và đối với đời sống đức tin của chúng ta, lời của Chúa rất là quan trọng. 다윗은 고백합니다. David thì đã bộc bạch. 시편 1장 Sách Thi Thiên đoạn 1 ạ. 2절입니다. Đoạn 1 câu 2 ạ. 시편 1편 Thi Thiên đoạn 1 ạ. 자 2절 Câu 2 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 오직 Nhưng vui thích về 여호와의 luật pháp của 율법을 Đức Giê-hô-va. 즐거워하여 그 율법을 주야로 묵상하는 자로다. 다윗에게 가장 중요한 일은 이 율법을 묵상하는 것이었습니다. Và đối với David, điều quan trọng nhất đó là suy ngẫm về luật pháp của Chúa ngày và đêm. 이 율법을 주야로 묵상하는 일을 가장 먼저 할 일입니다. Và điều trước tiên của chúng ta đó là phải suy nghĩ về luật pháp của Chúa ngày và đêm. 다윗의 인생에서 가장 중요한 것은 이 율법이었습니다. Và trong đời sống của David, điều quan trọng nhất chính là luật pháp. 그러니까 나의 인생이 가장 중요한 거, Và trong đời sống của chúng ta, điều quan trọng nhất ạ. 나의 인생이 가장 즐거운 거. Và thứ vui mừng nhất ở trong đời sống của chúng ta. 즐거운 일이 무엇입니까? Điều vui mừng nhất ở trong đời sống của chúng ta là 이 gì ạ? 율법을 주야로 묵상하는 거잖아요. Đó là chúng ta suy ngẫm về luật pháp của Chúa ngày và đêm. 어떠십니까? Như thế nào ạ? 나의 인생에 가장 중요한 것은 무엇입니까? Và điều quan trọng nhất ở trong đời sống của 나의 chúng ta 인생에 là gì? 가장 즐거운 것은 무엇입니까? Điều vui mừng nhất ở trong đời sống của chúng ta là gì? 나의 인생에 가장 기쁨은 무엇입니까? Và điều hạnh phúc nhất ở trong đời sống của chúng ta là gì? 주님을 기쁘시게 할 수 있는 것, Thứ mà chúng ta có thể khiến cho Chúa vui mừng, 율법을 주야로 묵상하는 것입니다. đó chính là chúng ta suy ngẫm về lời của Chúa ngày và đêm. 그래서 우리는 이 말씀을 들을 뿐만 아니라 날마다 이 말씀을 읽습니다. Vì thế nên là chúng ta không chỉ nghe về lời của Chúa hàng ngày đâu, mà chúng ta cần phải đọc lời của Chúa hàng ngày. 우리가 날마다 이 말씀을 읽으면 하나님을 친구처럼 날마다 만날 수 있습니다. Nếu như chúng ta đọc lời của Chúa hàng ngày thì chúng ta có thể gặp gỡ Đức Trời giống như bạn được hàng ngày được ạ. 예를 들어서요, 우리가 친구를 사랑하지 않는다면 그 친구를 안 만날 겁니다. Ví dụ như chúng ta không yêu thương bạn của chúng ta thì chúng ta sẽ không thể gặp người bạn đó hàng ngày được, đúng không ạ? 우리가 이 말씀을 사랑하지 않는다면 이 말씀은 안 읽을 겁니다. Hay nếu như chúng ta không yêu thương lời của Chúa thì chúng ta cũng không thể đọc lời của Chúa hàng ngày được. 그러나 우리는 이 말씀을 즐거워하고 이 말씀을 사랑하잖아요. Và nếu như chúng ta yêu thương lời của Chúa thì chúng ta sẽ có thể đọc lời của Chúa một cách vui mừng. 나는 하나님을 사랑하기 때문에 이 말씀을 읽고 기도하는 겁니다. Bởi vì chúng ta yêu thương Đức Trời, thế nên chúng ta mới đọc lời của Chúa và cầu nguyện. 우리는 형제 자매들을 사랑하기 때문에 우리가 서로 교제하는 겁니다. Và bởi vì chúng ta yêu thương anh chị em mình, thế nên chúng ta mới có thể thông công được với nhau. 우리는 다른 영혼들을 사랑하기 때문에 전도하는 거예요. Và cũng bởi vì chúng ta yêu thương các linh hồn khác, thế nên chúng ta mới có thể truyền giảng được. 그래서 우리가 이 말씀대로 생활한다면은요, 그 빛의 열매가 나올 겁니다. Vì thế nên nếu như chúng ta sống theo lời của Chúa thì chúng ta có thể sinh ra trái của ánh sáng. 네, 그 사람은 장성한 사람이 되는 거예요. Và người đó sẽ trở thành người trưởng thành. 그 사람은 하나님을 기쁘시게 하는 사람이 되는 겁니다. Người đó sẽ là người có một đời sống làm đẹp lòng Chúa. 그래서 이건 우리 함께 읽어볼게요. 네, 이사야 34장 Chúng ta cùng mở lại sách Ê-sai ạ.
16절. Mịt trang yếu. 이사야 34장. Đoạn 34 câu 16 ạ. 구약 성경 1007쪽입니다. Ê-sai đoạn 34 câu 16 ạ. 16절입니다. Câu 16 ạ. 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라. Hãy tìm trong sách Đức Giê-hô-va và đọc. 자, 우리는요 이 여호와의 책을 자세히 읽어봐야 됩니다. Chúng ta cần phải đọc và tìm trong sách Đức Giê-hô-va. 이 여호와의 책이 무슨 책입니까? Sách của Đức Giê-hô-va là sách gì ạ? 성경책이잖아요. Đó chính là sách Kinh Thánh. 말씀입니다. Đó chính là lời 우리는 của 이 Chúa. 말씀을 자세히 읽어봐야 돼요. Chúng ta cần phải đọc và suy ngẫm chi tiết về lời của Chúa. 집회 때만 이 말씀을 자세히 읽어보는 게 아닙니다. Chứ không phải cứ đến đợt truyền giảng chúng ta mới đọc tỉ mỉ về lời của Chúa. 안 믿는 사람만 여호와의 책을 자세히 읽어보는 게 아니에요. Và cũng không phải chỉ những người chẳng tin, những người không tin mới cần đọc chi tiết về lời của Chúa. 우리가 날마다 이 책을 자세히 읽어봐야 됩니다. Mà chúng ta cần phải đọc chi tiết về lời của Chúa hàng ngày. 그래서 신명기 17장 19절에 평생에 자기 옆에 두고 읽어서라고 말씀하십니다. Vì thế nên là trong sách Phục Truyền Lời Lệ Ký đoạn 17 câu 19 có nói rằng bản ấy phải để bên cạnh vua và vua phải đọc và xem xét suốt đời. 우리는 이 말씀을 옆에 두고 평생 읽어야 됩니다. Chúng ta cần phải đặt lời của Chúa ở bên cạnh chúng ta và chúng ta cần phải đọc nó suốt đời. 우리는 날마다 이 성경책을 읽고 기도해야 됩니다. Chúng ta hàng ngày cần phải đọc lời của Chúa và phải cầu nguyện. 그러면 하나님이 기뻐하십니다. Và nếu như thế thì Chúa sẽ vui mừng. 그래서 이 말씀을 읽고 외우고 암송을 하는 것은 하나님이 기뻐하시는 일입니다. Vì thế nên nếu như chúng ta nghe lời của Chúa, đọc lời của Chúa, học thuộc lời của Chúa và cầu nguyện thì sẽ khiến cho Đức Trời vui mừng. 우리는 이 말씀대로 살려고 노력을 해야 됩니다. Chúng ta phải nỗ lực để sống theo lời của Chúa. 그런데 우리가 이 일을 쉽고 가볍게 생각할 수 있다는 겁니다. Thế nhưng chúng ta có thể coi rằng công việc này là công việc đơn giản, dễ dàng và chúng ta coi nhẹ nó. 우리가 바쁘고 피곤하면요 넘어가 버립니다. Nếu như bận quá hay là mệt quá, chúng ta có thể bỏ qua. 그리고 우리가 이 일을 중요하고 급하게 생각하지 않을 수도 있다는 Và 거예요. chúng ta có thể không coi rằng đây là công việc quan trọng và là công việc gấp rút. 그러나 이 책을 읽는 일 정말 급한 일이고 나에게 정말 중요한 일입니다. Thế nhưng việc đọc cuốn Kinh Thánh này là việc gấp rút đối với chúng ta và là việc quan trọng với chúng ta. 이 책에는 멋진 분들이 많이 계시잖아요. Và ở trong cuốn sách Kinh Thánh này có rất nhiều hình ảnh đẹp đẽ. 내가 이 책을 읽고 이 말씀대로 살아간다면 나도 그들처럼 멋진 사람이 될 수 있습니다. Và nếu như chúng ta đọc cuốn Kinh Thánh này và chúng ta cố gắng để sống giống theo những người đó thì chúng ta cũng sẽ có một đời sống đẹp đẽ. 나도 멋있는 그리스도인이 Và 될 수 있습니다. chúng ta cũng sẽ trở thành một cơ đốc nhân với một đời sống đẹp đẽ. 나는 요셉이 좋아요. Tôi thích Joseph. 그러면 요셉처럼 순종하며 하나님만 보고 성실하게 살아가는 겁니다. Nếu như ai nói rằng tôi thích Joseph, vậy thì chúng ta hãy sống giống như Joseph với một đời sống vâng phục và chân thật ở trong Chúa. 나는 욥이 좋아요. Hay nếu như ai nói rằng tôi thích Job, 그러면 욥처럼 고난을 잘 이기는 사람이 될 수 있잖아요. vậy thì chúng ta có thể trở thành cái người giống như Job, đó là có thể vượt qua và chiến thắng được với khổ nạn. 나는 다윗이 좋아요. Hay nếu như ai nói rằng tôi thích David, 그러면 다윗처럼 하나님께 항상 물어보고 행하는 사람이 될 수 있을 겁니다. và nếu như chúng ta lại muốn giống David thì chúng ta có thể có một đời sống đó là luôn luôn hỏi Đức Trời giống như David. 나는 바울 사도가 좋아요. Hay là ai nói rằng tôi thích sứ đồ Phaolô. 그러면 이 바울 사도처럼 복음을 위해서 수고하며 살아갈 수 있잖아요. Và nếu như vậy thì chúng ta có thể sống một đời sống giống như sứ đồ Phaolô, đó là chịu khổ nạn cùng với tin lành của Chúa. 나는 예수님이 좋아요. Hay nếu như ai nói rằng tôi thích Đức Chúa Giêsu, 그 사람은 예수님처럼 그 마음이 온유하고 겸손한 사람이 될 겁니다. và nếu như vậy thì tấm lòng của người đó sẽ có trở thành tấm lòng nhu mì và khiêm nhường, khiêm hòa. 우리 주님은 온유한 자에게 그 도를 가르치십니다. Và Đức Trời ạ, luôn luôn dạy những người có tấm lòng nhu mì và khiêm hòa. 하나님은 겸손한 자에게 은혜를 주시고 Đức Trời ban cho những người có tấm lòng khiêm nhường ân huệ của Chúa. 이 말씀을 깨닫게 해주십니다. Và Chúa cũng giúp đỡ cho người đó nhận biết, hiểu biết về lời của Chúa. 온유하고 겸손한 사람. Chúng ta hãy trở thành những người nhu mì và khiêm nhường. 그리고 금과 은 보석을 이렇게 구하는 것처럼 이 책을 읽고 수고하고 땀을 흘려야 됩니다. Và chúng ta cần phải đổ mồ hôi vất vả để đọc cuốn Kinh Thánh này, giống như việc chúng ta đi tìm báu vật hay là vàng bạc. 겸손하게 기다릴 때 그 사람에게 말씀을 깨닫게 해주십니다. Khi người này mang theo tấm lòng khiêm nhường để chờ đợi thì người này sẽ có một ngày nhận biết và hiểu biết lời của Chúa. 아시겠죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 네. 그래서 우리는 이 말씀을 사모해야 됩니다. Và chúng ta cần phải khao khát lời của Chúa. 베드로전서 Phi-lơ nhất ạ. 2장 Đoạn 2 câu 2절입니다. 2 ạ.
2장 12절입니다. Đoạn 2 câu 12 ạ. 자, 우리 함께 읽으시겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 갓난 아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. 이는 이로 말미암아 너희로 구원에 이르도록 자라게 하려 함이라. 베드로전서 2장 2절입니다. Câu 2 chứ không phải câu 12 ạ. 자, 우리는 이 말씀을 사모해야 됩니다. Chúng ta cần phải khao khát lời của Chúa. 이 말씀을 먹을 때 우리의 신앙은 무럭무럭 자라갑니다. Và khi mà chúng ta có lời của Chúa, chúng ta ăn được lời của Chúa thì chúng ta sẽ trưởng thành ạ. 그리고 하나님의 말씀과 기도로 거룩해지는 것입니다. Và chúng ta sẽ trở nên thánh khiết thông qua lời của Chúa và sự cầu nguyện. 하나님의 말씀은 살아있고 운동력이 있습니다. Bởi vì lời của Đức Trời là lời hằng sống và có năng lực ạ. 그래서 우리의 혼과 영과 및 관절을 찔러 쪼갭니다. Vì thế nên lời của Chúa có thể đâm vào cả linh hồn của chúng ta, vào các xương, các khớp của chúng ta. 이 말씀은 뼈를 찔러 쪼갭니다. Và lời của Chúa đâm vào các xương khớp của chúng ta. 그래서 이 말씀을 읽을 때 나의 죄가 드러나잖아요. Vì thế nên là khi chúng ta đọc lời của Chúa, nghe về lời của Chúa thì mọi tội lỗi của chúng ta được xuất hiện ra. 그리고 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것입니다. Và mọi lời của Chúa dẫn đến sự cảm động. 그래서 우리가 이 말씀을 읽을 때 정말 감동 있는 사람이 되는 겁니다. Vì thế nên là khi chúng ta đọc lời của Chúa thì chúng ta sẽ trở thành những người có lòng cảm động. 그리고 누가복음 4장 Chúng ta 16절. cùng mở sách Luca đoạn 4 ạ, câu 16. 누가복음 4장입니다. Đoạn 4 ạ. 16절. Câu 16 ạ. 자, 우리 함께 읽으시겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 예수께서 그 자라나신 곳 나사렛에 이르사 안식일에 자기 규례대로 회당에 들어가사 성경을 읽으려고 서심해. 자, 예수님이 성경을 읽으려고 서 계셨습니다. Ở đây có nói rằng là theo thói quen thì Chúa đến ngày đứng vào nhà hội và đứng ở đó để đọc kinh thánh. 예수님이 말씀이시잖아요. Đức Chúa Giêsu chính là lời hàng sống. 말씀인 그분이 성경을 읽으려고 하신 겁니다. Đức Chúa Giêsu chính là ngôi lời, nhưng ngôi lời lại đi đọc lời của mình. 예수님은 성경 안 읽으셔도 되잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng có thể không cần đọc kinh thánh. 자, 그런데 예수님이 성경을 읽으셨습니다. Thế nhưng Đức Chúa Giêsu đã đọc kinh thánh. 그런다면 나는 얼마나 이 말씀을 읽어야 될까요? Và nếu như vậy thì chúng ta cần phải đọc kinh thánh nhiều đến biết bao. 그 말씀이신 예수님도 성경을 읽으셨습니다. Bởi vì Đức Chúa Giêsu là ngôi lời, nhưng Chúa lại đọc lời của mình, và chúng ta cần phải đọc lời của Chúa đến nhiều đến biết bao. 우린 날마다 이 말씀을 읽어야 됩니다. Chúng ta cần phải đọc lời của Chúa hàng ngày. 이 말씀을 가까이 하고 Chúng ta gần gũi lời của Chúa. 이 말씀을 옆에 두고 Chúng ta đặt lời của Chúa bên cạnh mình. 이 말씀에 빠져서 Chúng ta chìm đắm vào trong lời của Chúa. 우리는 살아가야 됩니다. Và chúng ta cần phải sống như vậy. 그리고 두 번째는요. Và điều thứ hai, 기도입니다. đó chính là sự cầu nguyện. 요한복음 15장 7절입니다. Truyền đạo ạ. 요한복음 Giăng ạ. 15장 Đoạn 15 ạ. 7절입니다. Câu 7 ạ. Câu 7 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 그리하면 이루리라. 자, 무엇이든지 원하는 대로 구하라. Hãy cầu xin bất cứ điều gì mình muốn. 우리의 기도잖아요. Đó chính là sự cầu nguyện ạ. 그런데 먼저는요, 내가 주님 안에 거하는 것이 있어야 됩니다. Và để chúng ta thể cầu nguyện, để cầu xin được điều chúng ta mong muốn, thì trước tiên chúng ta cần phải có ở trong Chúa. 내가 주님 안에 거하고 아버지 하나님의 원하는 것을 구하면 이루어 주시는 겁니다. Và nếu như chúng ta ở trong Chúa và sau đó chúng ta cầu xin bất cứ điều gì mình muốn, thì mọi thứ chúng ta cầu xin sẽ nhận được ạ. 나의 원하는 것을 구하는 것이 아닙니다. Không phải chúng ta cầu xin những thứ chúng ta muốn có ạ. 예수님의 기도를 아시죠? Chúa Giêsu thì biết rõ lời cầu. 나의 원대로 마옵시고 아버지의 원대로 하옵소서. Chúng ta biết rõ lời cầu nguyện của Đức Chúa Giêsu, đúng không ạ? Con muốn điều này không theo ý con mà là theo ý Cha. 아버지의 원하시는 것을 구하는 것입니다. Con muốn điều này theo ý Cha. 예수님의 기도가 나의 기도가 돼야 됩니다. Và lời cầu nguyện của Đức Chúa Giêsu phải trở thành lời cầu nguyện của chúng ta. 우리의 기도는요,
하나님 아버지가 원하는 것을 구하는 것입니다. Lời cầu nguyện của chúng ta đó là lời cầu nguyện giống như Đức Chúa Giêsu mong muốn được xảy ra theo điều mà Cha mình mong muốn. 기도는 하나님과 말하는 것입니다. Lời cầu nguyện là việc chúng ta nói chuyện với Đức Chúa Trời. 기도는 숨을 쉬는 것과 같습니다. Và sự cầu nguyện cũng giống như việc chúng ta thở là hơi thở của chúng ta. 기도는 하나님과 친구가 되는 것입니다. Khi chúng ta cầu nguyện thì chúng ta trở thành bạn của Đức Chúa Trời. 기도는 날마다 하는 거예요. Và chúng ta phải cầu nguyện hàng ngày hàng ngày. 예. 그래서 우리가 날마다 기도한다면요 모세처럼 하나님과 친구가 될 수 있습니다. Vì thế nên nếu như chúng ta cầu nguyện hàng ngày thì chúng ta sẽ trở thành người bạn giống như Đức Chúa Trời, người bạn với Đức Chúa Trời giống như Môi-se. 우리는 나의 모든 일을 하나님께 물어봐야 됩니다. Mọi việc của chúng ta cần phải cầu hỏi Chúa. 먼저 기도하고 Chúng ta cầu nguyện trước tiên. 말씀을 읽으며 지혜를 구해야 됩니다. Chúng ta đọc lời của Chúa và chúng ta tìm kiếm trí tuệ từ nơi Chúa. 물어봐야 됩니다. Chúng ta cần phải hỏi ạ. 기도는요 하나님의 능력을 구하는 것입니다. Sự cầu nguyện đó là sự tìm kiếm năng lực đến từ Đức Chúa Trời. 그리고 나의 연약함을 아는 거예요. Và chúng ta biết được sự yếu ớt của bản thân mình. 그리고 이 기도는 하나님을 일하시게 하는 겁니다. Và sự cầu nguyện khiến chúng ta làm việc cho Chúa. 예. 다니엘서 9장. Chúng ta mở sách Daniel đoạn 9 ạ. (23절입니다) Đoạn 9 câu 23. 다니엘서 9장입니다. Daniel đoạn 9 ạ. 자, 구약 성경 1249쪽입니다. 9장. Đoạn 9 câu 23 trang 1009 ạ. 네, 23절. Câu 23. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 곧 내가 기도를 시작할 쯤에 명령이 내렸으므로 이제 내게 구하러 왔느니라. 너는 크게 은총을 입은 자라. 그런즉 너는 이 일을 생각하고 그 이상을 깨달을지니라. 우리가 기도를 시작하면요 하나님이 일하십니다. Nếu như chúng ta bắt đầu cầu nguyện thì Đức Chúa Trời sẽ bắt đầu làm việc ạ. 우리가 왜 기도할까요? Tại sao chúng ta phải cầu nguyện ạ? 하나님은 창조주이시기 때문입니다. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng sáng tạo. 하나님은 하늘과 땅을 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo nên trời và đất. 그리고 나는 지음을 받은 존재이기 때문입니다. Và cũng bởi vì chúng ta đã được Đức Chúa Trời sáng tạo ra. 예, 하나님은 나를 지으시고 나는 피조물이잖아요. Đức Chúa Trời đã sáng tạo chúng ta và chúng ta là những tạo vật thôi ạ. 나의 도움은 천지를 지으신 여호와 하나님에게서 오는 겁니다. Và sự cứu rỗi của chúng ta, sự giúp đỡ của chúng ta là đến từ Đức Chúa Trời, đấng đã sáng tạo nên thế gian này. 시편 3장 8절에요. 구원은 여호와께 있사오니라고 말씀하십니다. Trong sách Thi Thiên đoạn 8 câu 3 thì có nói rằng sự cứu rỗi là đến từ Đức Giê-hô-va. 그리고 예수님도 습관을 쫓아서 기도하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng đã luôn luôn cầu nguyện theo thói quen của mình. 예, 누가복음 Luca 22장 đoạn 22 ạ, 39절입니다. câu 39 ạ. (39절) 우리 함께 읽겠습니다. Câu 39 chúng ta cùng đọc ạ. 예수께서 나가사 습관을 쫓아 감람산에서 가심에 제자들도 쫓았더니. 자, 예수님은 습관을 쫓아서 기도하셨습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã theo thói quen và đi cầu nguyện ạ. 그리고 누가복음 6장 Và sách Luca đoạn 6 ạ, 12절입니다. câu 12 ạ. (12절) 우리 함께 읽겠습니다. Câu 12 chúng ta cùng đọc ạ. 이때 Trong những ngày đó, 예수께서 Đức Chúa Giêsu đi 기도하시러 lên núi 산으로 để cầu 가사 nguyện. 밤이 Ngài thức 맞도록 thâu đêm cầu 하나님께 nguyện với Đức Chúa 기도하셨습니다. Trời. 예수님은 산으로 가셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đi lên núi ạ. 그리고 거기서 밤이 맞도록 기도하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện thâu đêm ạ. 이게 한두 번 일이 아닙니다. Và đây không phải là việc xảy ra 1-2 lần. 그럼 우리도 산으로 가야 될까요? Vậy thì chúng ta cũng phải lên núi để cầu nguyện ạ? 아닙니다. Không phải như thế đâu ạ. 조용한 곳이 있잖아요. Mà chúng ta đến những nơi yên tĩnh. 그리고 정말 뭐 아침이든 밤이든 그 시간을 정해서 기도하는 것이 좋습니다. Và chúng ta phải cầu nguyện cho dù là buổi sáng hay buổi tối, nhưng chúng ta cũng hãy định ra thời gian để cầu nguyện. 예수님은 밤이 맞도록 기도하셨는데 Đức Chúa Giêsu cũng đã cầu nguyện thâu đêm. 나는 밤이 맞도록 TV 보고 영상을
보잖아요. Còn chúng ta thì lại thâu đêm xem tivi và chúng ta xem các đoạn video, đúng không ạ? 그건 안 됩니다. Như thế thì không được ạ. 예수님처럼 우리도 정말 말씀을 읽고 정말 기도에 정말 힘을 써야 됩니다. Và giống như Đức Chúa Giêsu, chúng ta cũng cần phải cầu nguyện và chúng ta cần phải gắng sức trong việc đọc lời của Chúa. 기도는 쉽지 않습니다. Bởi vì việc cầu nguyện không dễ dàng. 자, 예수님의 기도가 나의 기도의 내용이 돼야 됩니다. Và lời cầu nguyện của Đức Chúa Giêsu phải trở thành nội dung cầu nguyện của chúng ta. 그리고 우리는요, 전도의 문을 열어달라고 기도하셔야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải cầu nguyện, cầu xin Chúa mở cửa cho chúng ta có thể truyền giảng. 그리고 우리가 이 복음을 위해서 서로 사랑하며 모이고 주님 안에서 교제합니다. Và chúng ta cũng cần phải gắng sức trong việc đó là ở trong phúc âm tin lành của Chúa, yêu thương nhau để truyền giảng. 고린도전서 1장 9절입니다. Cô Linh Tô Nhất đặt 1 câu 9 ạ. 고린도 전서 1장 9절입니다. Cô Linh Tô Nhất đoạn 1 câu 9 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 너희를 Đức Trời là 불러 đấng thành 그의 tín, 아들 예수 Ngài đã 그리스도 gọi anh 우리 em 주로 vào sự 더불어 tương 교제케 giao với con 하시는 Ngài là Đức Chúa 하나님은 Giêsu Christ của chúng ta. 자, 우리는 교제를 합니다. Chúng ta cùng thông công. 예, 하나님과 교제하고 Chúng ta thông công với Đức Chúa Trời. 그리고 그리스도인들과 교제를 합니다. Và chúng ta cũng thông công với các anh chị em của mình. 그것이 우리의 사귐이잖아요. Và đấy chính là sự phục vụ của chúng 우리가 ta. 서로 사귀려면 교회 안에 있어야 됩니다. Và để chúng ta có thể phục vụ nhau được thì chúng ta cần phải ở trong hội thánh. 우리가 교회를 떠나면 우리는 사귈 수가 없잖아요. Nếu như chúng ta rời hội thánh thì chúng ta không thể phục vụ được. 우리는 날마다 마음을 같이 하고 서로 사귀어야 됩니다. Và chúng ta cần phải mang theo tấm lòng hàng ngày cùng đồng lòng với nhau. 자, 우리의 교제는요, 하나님을 찬양하는 것입니다. Sự thông công của chúng ta đó chính là sự ca ngợi Chúa. 우리의 교제는요, 우리가 서로 사랑하는 것입니다. Sự thông công của chúng ta chính là sự thể hiện chúng ta yêu thương lẫn nhau. 그래서 우리는 이 교제 안에서 겸손과 온유와 오래 참음을 배우는 겁니다. Vì thế nên là ở trong sự thông công, chúng ta học tập sự nhẫn nhục, sự nhân từ và sự chịu đựng. 우리는 이 교제 안에서 서로 사랑하는 것을 배우는 거예요. Chúng ta học cái việc đó là chúng ta ở trong thông công với anh chị em của mình, chúng ta yêu thương lẫn nhau. 우리는 이 교제 안에서 성령이 하나 되는 것을 배웁니다. Chúng ta học cái việc đó là ở trong Chúa, chúng ta trở thành một với nhau. 그리고 우리는 이 교제 안에서 순종을 배웁니다. Và chúng ta cũng học sự vâng phục ở trong thông công. 그리고 우리는 이 교제 안에서 희생과 헌신을 배웁니다. Và ở trong thông công, chúng ta cũng học tập sự hy sinh và sự hiến dâng. 우리가 날마다 교제하면은요, 우리의 마음이 한 마음이 되고 하나님을 찬양하는 생활이 됩니다. Nếu như hàng ngày chúng ta thông công với nhau thì chúng ta sẽ đồng lòng với nhau và có cùng một tấm lòng chúng ta ca ngợi Chúa. 우리가 날마다 모이고 떡을 떼며 가르침을 받고 기도할 때 우리의 마음은 한 마음이 됩니다. Khi hàng ngày chúng ta cùng nhóm họp với nhau, cùng bẻ bánh, cùng hát thánh ca ca ngợi Chúa thì hàng ngày sẽ có những người mới nhận được sự cứu rỗi. 그리고 하나님을 찬양하고 Và chúng ta ca ngợi Chúa. 구원받은 사람이 날마다 더할 겁니다. Những người nhận được sự cứu rỗi sẽ càng ngày thêm có ạ. 그때 구원의 역사가 나타납니다. Và khi đó lịch sử về sự cứu rỗi sẽ được xuất hiện. 우리 안에 새로운 영혼이 태어나는 거예요. Và ở bên trong chúng ta sẽ có những linh hồn mới được sinh ra. 우리가 솔직히 날마다 뭐 같이 모일 수는 없잖아요. Và nói thẳng thì chúng ta không thể nào mà nhóm họp với nhau hàng ngày được, đúng 그러나 không? 우리는 날마다 함께 할 수 있습니다. Thế nhưng chúng ta có thể ở với nhau, 우리가 소식을 cùng với nhau 듣잖아요. hàng ngày, chúng ta cùng nghe tin tức 뭐 잘로, 카톡, trên Zalo 밴드를 통해서 hay là trên 우리가 그 소식을 ca cao 듣습니다. tốc, chúng ta được nghe tin tức của anh chị em mình. 그리고 그 소식을 들으면 우리가 함께 생각하고 기도하잖아요. Và khi chúng ta nghe những tin tức đó, chúng ta biết, chúng ta suy nghĩ và chúng ta cùng cầu nguyện. 그래서 교제는요, 참여하는 것입니다. Vì thế nên là sự thông công ạ, là sự cùng cầu nguyện ạ, sự cùng chịu đựng ạ. 교제는 어려움을 함께 하는 거예요. Sự thông công tức là chúng ta làm cùng với nhau trong 여기 khó khăn. 오신 것이 그게 교제잖아요. Vì chúng ta đến đây, đó chính là sự thông công. 그래서 우리는 이 복음과 함께 고난을 받습니다. Vì thế nên là chúng ta cần phải chịu khổ nạn ở trong tin lành của Chúa. 그리고 우리는 복음에 합당하게 생활합니다. Chúng ta sống một đời sống xứng đáng với tin lành của 우리는 Chúa. 이 복음을 위해서 고난을 받습니다. Và chúng ta vì tin lành này chúng ta cũng chịu khổ nạn. 우리는 이 복음에 참여해야 됩니다. Chúng ta cần phải cùng tham gia trong việc rao giảng tin 그리고 lành của 우리는 Chúa. 이 복음 안에서 서로 교제합니다. Và chúng ta cùng thông công với nhau ở trong tin lành của Chúa. 어떤 힘든 일이 오더라도 Cho dù có việc gì xảy ra, cho dù có khó khăn gì xảy đến,
đến. 고난과 아픔과 실망, 상처가 오더라도 Cho dù có khổ nạn, có khó khăn, có thất vọng hay là có sự tổn thương, 나를 괴롭히는 사람이 있더라도 hay là cho dù có người khác bắt nạt chúng ta, 겨울의 찬바람처럼 날카로운 시련이 오더라도 hay là cái ngày lúc nào cũng lạnh lẽo giống như là mùa đông, 우리는 어떤 어려움이 있더라도 우린 서로 사랑하며 그 사랑과 선행을 격려해야 됩니다. và cho dù có khó khăn, khổ nạn gì xảy đến với chúng ta thì chúng ta vẫn phải ở cùng với nhau, cùng yêu thương nhau và cùng khích lệ động viên nhau. 우리는 함께 가는 겁니다. Chúng ta đi cùng với nhau. 예, 그래서요, 잠언 24장 Châm ngôn đoạn 23. 잠언 24장입니다. Đoạn 24 ạ. 11절. Câu 11 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 너는 Hãy 사망으로 kể 끌려가는 đến 자를 cái chết và cứu người 건져주며 đảo đảo 살육을 trên 당하게 된 자를 구원하지 아니치 말라. 너는 사망으로 끌려가는 자를 건져주라. Ở đây có nói với chúng ta rằng là hãy giải cứu những người bị đùa đến sự chết 그리고 그를 구원하라. và hãy cứu vớt những người đó. 예, 전도하라는 말씀이시죠. Tức là chúng ta hãy truyền giảng ạ. 예? 그리고 디모데후서 Và 4장 1절입니다. Timôthê 2 đoạn 4 câu 1 ạ. 디모데후서 4장입니다. Đoạn 4 ạ. 1절. Câu 1 ạ. 예. 1절, 2절 우리 함께 읽으시겠습니다. Câu 1 câu 2 chúng ta cùng đọc ạ. 하나님 앞과 산자와 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 그의 나타나실 것과 그의 나라를 두고 엄히 명하노니 너는 말씀을 전파하라. 때를 어떤지 못 어떤지 항상 힘쓰라. 범사에 오래 참음과 가르침으로 경책하며 경계하며 구원하라. 너는 말씀을 전파하라 라고 말씀하십니다. Ở đây có nói chúng ta rằng là hãy đi rao giảng về tin lành của Chúa. 때를 어떤지 못 어떤지 항상 힘쓰라. Chúng ta hãy gắng sức ở trong mọi hoàn cảnh. 우리는 이 말씀 전하는 것을요 항상 힘써야 됩니다. Chúng ta phải luôn gắng sức trong việc rao giảng về tin lành của Chúa. 그럴 때 우리는 더욱 빛나게 될 겁니다. Và những lúc như vậy chúng ta sẽ tỏa sáng hơn. 예. 다니엘서 12장 3절입니다. Daniel đoạn 12 câu 3. 다니엘서 12장입니다. Đoạn 12 ạ. 다니엘 12장 3절. Đoạn 12 câu 3. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 지혜 있는 자는 궁창의 빛과 같이 빛날 것이요 많은 사람을 옳은 대로 돌아오게 하는 자는 별과 같이 영원토록 비치리라. 예. 정말 한 영혼, 정말 그 많은 사람을 옳은 대로 돌아오게 하는 사람은 별과 같이 영원히 빛난다는 겁니다. Những người khôn ngoan sẽ rực rỡ như sự sáng chói trên bầu trời và những người dẫn dắt đưa nhiều người đến sự sống công chính sẽ chiếu sáng như các ngôi sao đời đời mãi mãi ạ. 자, 우리가 날마다 이 책을 읽고 외우고 암송하며 이 말씀이 마음 가운데 풍성이 있을 때 우리는 빛이 나는 겁니다. Và hàng ngày khi chúng ta nghe lời của Chúa, đọc lời của Chúa, chúng ta suy ngẫm về nó và chúng ta học thuộc nó thì bên trong chúng ta sẽ có đầy dẫy lời của Chúa và khi đó chúng ta sẽ có ánh sáng ạ. 우리가 기도할 때요 빛이 납니다. Khi chúng ta cầu nguyện thì chúng ta sẽ tỏa sáng. 그리고 그분은 힘이 있습니다. Và những người cầu nguyện như vậy sẽ có sức mạnh. 기도를 하면은요 용서할 수 있습니다. Khi chúng ta cầu nguyện thì chúng ta có thể tha thứ. 그리고 기도를 하면 내가 무엇을 해야 될 것인가 알게 됩니다. Và nếu như chúng ta cầu nguyện thì chúng ta có thể biết được rằng bản thân của mình cần phải làm cái gì. 기도 안 하면 모릅니다. Còn nếu như chúng ta không cầu nguyện thì không biết được ạ. 기도를 안 하는 것은 죄입니다. Những người không cầu nguyện ạ thì đó cũng không khác gì những tội nhân. 그 얼굴이 어두워져요. Và gương mặt của người đó trở nên tối đi. 그리고 우리가 이 교제 안에 있을 때 우리가 더욱 빛이 나잖아요. Và khi mà chúng ta ở trong buổi nhóm họp同công với nhau thì chúng ta càng tỏa sáng hơn. 그리고 우리가 한 영혼, 한 사람을 모시고 와서 정말 구원받고 신앙생활 할 수 있도록 도와주는 그 일을 할 때마다 우리는 더욱 빛날 겁니다. Hay khi
chúng ta dẫn dắt một ai đó đến hội thánh và chúng ta truyền giải cho người đó để người đó nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta càng tỏa sáng hơn. 아시겠죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 그래서 오늘은 빛의 열매는 모든 착함과 의로움과 진실함에 있느니라 이 말씀을 좀 드렸습니다. Vì thế nên ngày hôm nay tôi đã chia sẻ cho mọi người bài học đó là trái của ánh sáng, đó là sự chân chính, sự nhân từ, chân chính và chân thật. 우리가 신앙생활을 잘 하려면 말씀, 기도, 교제, 전도 이 네 가지를 잘해야 됩니다. Và để có thể thực hiện đời sống đức tin tốt được thì chúng ta cần phải làm tốt 4 điều ạ. Đó chính là nghe lời của Chúa, chúng ta phải cầu nguyện, phải thông công và phải truyền giảng. 그리고 11조입니다. Và cả sự dâng hiến nữa ạ. 우리가 기본으로 돌아가야 됩니다. Chúng ta cần phải quay trở lại với điều cơ bản. 우리가 이런 것들을 잘할 때 우리에게는 빛이 나는 거예요. Khi chúng ta làm tốt những điều này thì chúng ta sẽ tỏa sáng. 마지막으로 이사야 60장 1절을 읽겠습니다. Esai ạ. 이사야 60장 Đoạn 60 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 자, 우리 함께 읽으시겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 일어나라 빛을 발하라 이는 내 빛이 이르렀고 여호와의 영광이 내 위에 임하였음이니라. 자, 우리는 일어나고 이제 빛을 발하는 겁니다. Và chúng ta hãy đứng lên và tỏa sáng ra. 자, 오늘은 여기까지 말씀을 드리고요. Ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ đến đây thôi ạ. 자, 고린도 전서 11장 23절입니다. Chúng ta cùng mở sách Cô Linh Tô nhất ạ. 고린도전서 11장 Đoạn 11 ạ. 23절입니다. Đoạn 11 câu 23. 자, 11장 23절부터 26절까지. Đoạn 11 từ câu 23 đến câu 26 ạ. 자, 우리 함께 Chúng ta cùng 읽겠습니다. đọc ạ. 내가 너희에게 전한 것은 주께 받은 것이니 곧 주 예수께서 잡히시던 밤에 떡을 가지사 축사하시고 떼어 가라사대 이것은 너희를 위하는 내 몸이니 이것을 행하여 나를 기념하라 하시고 19회 또한 이와 같이 잔을 가지사 가라사대 이 잔은 내 피로 세운 새 언약이니 이것을 행하여 마실 때마다 나를 기념하라 하셨으니 너희가 이 떡을 먹으며 이 잔을 마실 때마다 주의 죽으심을 오실 때까지 전하는 것이라. 우리 함께 읽자고 말씀드렸는데. Chúng ta cùng đọc ạ. 네. 리자매 읽어드리세요. 네. Vì tôi có nhận nơi Chúa điều tôi đã dạy cho anh em, ấy là trong Chúa. Là Đức Chúa Giêsu bị phản nộp, Ngài lấy bánh tạ ơn rồi bẻ và phán rằng đây là thân thể ta, vì các con mà phó cho, hãy làm điều này để nhớ đến ta. Cùng một cách ấy, sau khi ăn bữa tối rồi, Ngài lấy chén và phán rằng chén này là giao ước mới trong huyết ta, hễ khi nào các con uống, hãy làm điều này để nhớ đến ta. Vậy mỗi lần anh em ăn bánh này hoặc uống chén này thì giao giảng sự chết của Chúa cho đến lúc Ngài đến. 네, 예수님의 죽으심과 부활하심으로 나에게 빛을 비춰 주셨습니다. Và nhờ vào sự chết cũng như sự sống lại và sự tái sinh của Đức Chúa Giêsu mà chúng ta đã được chiếu sáng vào ạ. 그러므로 우리는 이 예수님의 죽음과 부활을 기념하며 빛의 자녀로 살아가야 됩니다. Và để chúng ta kỷ niệm sự chết và sự tái sinh của Đức Chúa Giêsu, chúng ta phải sống giống như trái của con của ánh sáng ạ. 이 말씀은 성찬식에 대한 내용입니다. Và những cái lời nói này là nội dung về lễ tiệc thánh ạ. 자, 성찬식은 포도주와 떡을 먹는 것입니다. Lễ tiệc thánh là lễ mà anh chị em trong hội thánh sẽ cùng nhau bẻ bánh ăn và uống rượu nho. 이 포도주는 예수님의 피를 설명하고 떡은 예수님의 몸을 설명합니다. Và rượu nho là giải thích về huyết của Chúa Giêsu và bánh là giải thích về thân thể của Chúa. 이 성찬식은 예수님의 죽음과 부활을 생각하며 기념하는 것입니다. Và lễ tiệc thánh này nói là ngày kỷ niệm về sự chết đi và sự sống lại của Đức Chúa Giêsu. 나를 구원해 주신 예수님의 그 죽음과 부활 그리고 십자가의 은혜를 생각하는 것입니다. Chúng ta suy nghĩ đến ân huệ của Chúa ban cho chúng ta nhờ vào sự chết và sự sống lại của người. 그리고 주님의 영광을 위해서 사는 것입니다. Và chúng ta cũng sống vì vinh quang của Chúa. 자, 우리가 이 떡과 포도주를
드시면서 나의 더러운 생활과 나쁜 죄악을 버리고 다시 시작한다는 마음으로 기도하고 드십시오. Và mong rằng khi chúng ta ăn bánh và uống rượu nho, chúng ta hãy mang theo tấm lòng đó là chúng ta bỏ đi những suy nghĩ, những tội ác của mình và chúng ta hãy dâng bản thân của mình cho Chúa với một đời sống vì Chúa. 네. 포도주와 떡을 먹으며 정말 이제 다짐을 하셔야 됩니다. Và khi chúng ta ăn bánh và uống rượu nho thì chúng ta cần phải mang theo lòng quyết tâm. 나를 구원해 주신 그 예수님의 사랑에 감사하고 그리고 이제는 죄악을 버리고 살아야 되겠다라고 생각하셔야 됩니다. Chúng ta cần phải nhớ đến ân huệ của Chúa ban cho chúng ta và chúng ta cần phải suy nghĩ làm thế nào để mình sống một đời sống vì Chúa. 포도주와 떡을 먹고 이제 기도하시면 돼요. Chúng ta chỉ cần ăn bánh và uống rượu nho sau đó cầu nguyện là được. 먼저 이렇게 드시고 기도하셔도 되고 기도하시고 드셔도 됩니다. Chúng ta có thể ăn bánh và uống rượu nho sau đó mới cầu nguyện hoặc là cầu nguyện trước tiên cũng được ạ. 자, 빠른 진행을 위해서 순서는 상관이 없습니다. Bây giờ thì không cần phải có bởi vì chúng ta chỉ trải qua lễ thực thánh này trong thời gian ngắn ngủi thôi, thế nên là thứ tự không quan trọng ạ. 그리고 떡은 조금만 떼서 드세요. Và khi mà ăn bánh thì chúng ta chỉ cần lấy một ít thôi ạ. 밥을 먹는 것처럼 이렇게 많이 떼서 Nếu chúng 드시면 ta lấy nhiều giống như ăn cơm thì không được đâu ạ. 그래서 자, 이 포도주와 떡을 먹으며 예수님의 그 죽음과 부활을 좀 생각하는 시간을 가지도록 하겠습니다. Và mong rằng khi chúng ta ăn bánh và uống rượu nho thì chúng ta sẽ mang theo sự cảm tạ với Chúa, với sự chết và sự sống lại của Chúa. 네, 자, 성찬 위원 이제 앞으로 나오시기 바랍니다. 옮깁니까 아니면 이렇게?